같이 기도하겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện nào. 사랑과 은혜가 충만하신 아버지 하나님, 저희를 은혜로 구원해 주셔서 감사드립니다. Chúng con xin dâng lời cảm tạ Đức Chúa Trời là Cha đầy dẫy tình yêu thương và ân điển đã cứu vớt chúng con bằng ân điển. 우리가 이 땅에 살아가는 동안 늘 주님과 교제하고 또 주님과 동행하는 삶을 살 수 있도록 인도해 주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài dẫn dắt để trong lúc chúng con sống trên đất này, chúng con luôn thông công và cùng đồng hành với Chúa. 주님, 저희 삶 속에 개입해 주시고 역사해 주셔서 저희가 주님의 뜻대로 바른 길을 갈 수 있도록 도와주시기 원합니다. Vậy xin Chúa Ngài can thiệp và dẫn dắt đời sống của chúng con, làm việc để cho chúng con có thể đi theo ý muốn của Chúa. 우리의 삶이 늘 복음을 중심으로 또 교회를 중심으로 살아갈 수 있도록 도와주시옵소서. Vậy xin Chúa Ngài giúp đỡ để cho trong đời sống của chúng con luôn lấy tin lành và làm trọng tâm, lấy hội thánh làm trọng tâm. 우리에게 밝은 마음을 주시고 또 순전한 마음을 주셔서 옳고 그름을 잘 분별하고 하나님 앞에 합당하게 살아가기를 원합니다. Hiện xin Chúa Ngài cho chúng con một tâm linh tươi sáng, một tấm lòng để có thể phân biệt được đúng sai là gì, để có thể luôn sống theo ý muốn của 우리 Chúa. 삶 가운데 비록 많은 어려움들이 있으나 주님께서 늘 저희를 위로하시고 도와주심으로 우리가 믿음 가지고 넘어갈 수 있도록 인도해 주시옵소서. Mặc dù trong đời sống của chúng con có nhiều khó khăn, nhưng nguyện xin Chúa bằng sự giúp đỡ của Chúa mà chúng con có thể luôn vượt qua được những điều này. 또 오늘 주일 우리 형제자매님들 한 자리 모였습니다. Chúa ơi, chủ nhật ngày hôm nay thì các anh chị em của chúng con đã cùng nhóm lại. 우리가 필요한 것을 나누고 또 영적인 양식을 먹고 힘을 얻을 수 있도록 Vậy xin 도와주시옵소서. Chúa Ngài giúp đỡ để cho chúng con có thể chia sẻ những điều cần thiết và cho chúng con có thể được ăn lương thực về phần linh để có sức. 예수님 이름으로 Chúng con 기도드렸습니다. thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. Amen. 예, 시편 찾아보겠습니다. Chúng ta cùng mở sách Thi Thiên ạ. 시편 Thi Thiên, 66편입니다. Thi Thiên đoạn 66 à? 시편 66편 Thi Thiên đoạn 66. 절입니다 Câu 16 à? 시편 66편 16절. Thi Thiên đoạn 66 câu 16 à? 하나님을 두려워하는 너희들아 다 와서 들으라. 하나님이 내 영혼을 위하여 행하신 일을 내가 선포하리로다. Hỡi tất cả những người kính sợ Đức Chúa Trời, hãy đến nghe, tôi sẽ thuật điều Ngài đã làm cho linh hồn tôi. 우리가 오늘은 간증에 대한 말씀을 좀 해달라는 부탁이 있어서 Vì thầy đã nhận được cái lời nhờ đó là chia sẻ về chủ đề thông công ạ. 간증, Làm chứng ạ. 간증에 대해서 좀 말씀드려볼게요. Nên thầy hôm nay sẽ chia sẻ về làm chứng ạ. 우리가 보통 신앙생활의 4대 요소 하면은 말씀, 기도, 교제, 전도 이렇게 얘기하죠. Khi mà nói đến 4 yếu tố lớn của đời sống đức tin thì thường sẽ là lời của Chúa, cầu nguyện, thông công và truyền giảng, đúng không ạ? 보통 우리가 교회에서 모임을 할 때는 말씀을 듣고 그리고 서로 간증을 나누는 그런 형태로 모임을 하고 있습니다. Bình thường ở trong hội thánh khi mà chúng ta nhóm thì theo hình thức đó là đầu tiên nghe bài giảng, sau đó là chúng ta cùng chia sẻ làm chứng, đúng không ạ? 그래서 우리가 교제할 때도 형제자매님들의 그런 간증을 통해서 많은 것을 깨닫고 알게 되잖아요. Khi mà chúng ta thông công thông qua lời làm chứng của các anh chị em mà chúng ta cũng có thể nhận biết được nhiều điều, đúng không ạ? 좋은 간증은요 서로에게 좋은 영향을 끼칩니다. Lời làm chứng tốt thì gây ảnh hưởng tốt cho nhau ạ. 그래서 이 교제를 하고 나면은 우리의 어두워진 그런 마음들이 밝아지고 Bởi vậy nên sau khi thông công mà những cái điều tối ở trong lòng chúng ta được trở nên tươi sáng hơn ạ. 또 우리 형제자매님들의 그런 모습들을 통해서 깨닫는 것이 많이 있지 Và 않습니까? chẳng phải là cũng có nhiều cái mà mình nhận biết được thông qua hình ảnh của anh chị em hay sao ạ? 그래서 이 교제라는 것이 꼭 필요하죠. Thông công là cái rất cần thiết, đúng không ạ? 그리고 교제 안에는 Và ở trong sự thông công 이제 간증이 있잖아요. thì có lời làm chứng, đúng không ạ? 그래서 우리가 교제할 때 Bởi vậy nên khi chúng ta thông công 이 간증을 잘 하는 것이 필요합니다. chúng ta cần phải có lời làm chứng tốt 그렇죠?
Đúng không ạ? 예, 중요한 부분입니다. Đây là phần quan trọng ạ. 우리가 간증을 통해서 영의 양식을 서로 나눠 먹는 거예요. Thông qua lời làm chứng mà chúng ta có thể chia sẻ lương thực về mặt phần linh cho nhau ạ. 이 초대교회에 보면은 Nhìn ở trong hội thánh đời đầu ạ. 거기 말기 교전 다 들어가 있죠. Ở trong đó thì đều có cả 4 yếu tố là ngôi cầu thông truyền đúng không 예, ạ? 그래서 사도들의 가르침을 따라 Họ đã đi theo sự dẫn dắt của các sứ đồ, 서로 교제하며 thông công với nhau, 전도하고 cùng truyền giảng 또 기도하기 힘썼다고 돼 있죠. và gắng sức trong việc cầu nguyện đúng không ạ? 예. 근데 항상 모일 때마다 이제 떡을 떼고 Mỗi khi nhóm lại thì họ đều san sẻ, chia sẻ bánh ạ, 교제한다고 돼 있어요. đều bẻ bánh và thông công ạ. 그러니까 이제 뭐 그 떡은 성찬 예식을 말하는 부분도 있고 Cái bánh đó cũng là một phần nói về lễ tiệc thánh ạ. 또 육신의 양식을 말하는 부분도 있고요. Và cũng có phần là nói về lương thực về mặt thể xác ạ. 또 이 성도가 서로 간증을 나누고 하는 것이 이 영적인 양식이 된다라는 것도 우리가 확인해 볼 수 있습니다. Việc các tín hữu chia sẻ lời làm chứng cũng trở thành lương thực thuộc linh ạ. 그래서 유다서에 Về mặt phần 보면은 linh ạ. 유다서에 보면은 Ở trong sách Jude ạ. 이 거짓된 그 사람들을 보고 그 사람들이 애찬의 암초라고 이야기했거든요. Ở trong sách Jude có nói rằng có nói về những cái người giả dối là vết nhơ trong bữa tiệc yêu thương ạ. 예, 애찬의 암초. 그러니까 암초는 그 바위잖아요. 바위. 암초. 그 배가 이제 지나갈 때 밑에 그 돌을 지나가면 배가 깨져 버려요. 그죠? Còn ở trong kinh thánh tiếng Hàn thì nói là những hòn đá ngầm ạ. Hòn đá ngầm là cái có thể làm cho một chiếc thuyền đi qua, vấp vào đó thì nó có thể làm thủng thuyền và làm chìm thuyền ạ. 그래서 이 거짓된 그런 사람들은 Tức là những cái người giả dối đó ạ, 교제를 깨버리거든요. 교제를. làm phá vỡ cái sự thông công ạ. 예, 교제를 깨버리고 교회를 나누는 일을 하는데 Làm phá vỡ sự thông công và làm chia rẽ hội thánh ạ. 거기 교제를 애찬이라고 표현을 한 겁니다. 애찬. Ở trong này sự thông công được biểu hiện là bữa tiệc yêu thương ạ. 예, 사랑의 잔치라는 거죠. Là bữa tiệc trong tình yêu thương ạ, bữa tiệc yêu thương ạ. 예, 그래서 이거 뭐 맛있는 거 많이 먹고 이런 게 아니고요. Chứ không phải là nói về việc là ăn nhiều cái ngon ạ. Ở trong đó ạ. 우리가 서로의 간증을 통해서 Thông qua sự làm chứng của nhau ạ. 영적인 양식이 풍성해진다는 것을 말하는 겁니다. Mà cái lương thực về mặt phần linh được trở nên phong phú ạ. Ở đây là 그래서 đang nói về điều này. 이 간증이라는 것은 Làm chứng ạ, 참 중요한 거예요. là cái rất quan trọng ạ. 간증을 하는 이유는 Lý do mà chúng ta làm chứng ạ, 하나님의 영광을 위해서 하는 것이고요. đó là làm vì vinh quang của Đức Chúa Trời ạ. 간증은 처음에 하나님이 들으시는 겁니다. Lời làm chứng đầu tiên đứng mà lắng nghe ở đây đó là Đức Chúa Trời ạ. 우리가 하나님 앞에서 간증하는 겁니다. Chúng ta làm chứng là làm chứng trước mặt Đức Chúa Trời ạ. 그리고 두 번째는 나 자신에게 이야기하는 거예요. Và cái thứ hai là mình nói cho mình ạ. 그리고 세 번째는 이제 형제자매님들이 듣는 것입니다. Và thứ ba đó là để anh chị em mình nghe ạ. 그래서 여기 16절에 보시면은 Ở trong câu 16 ạ. 하나님을 두려워하는 너희들아. Hỡi tất cả những người kính sợ Đức Chúa Trời. 여기 하나님을 두려워하는 사람들은 지난주 말씀드린 것처럼 하나님을 경외하는 사람들을 말하는 겁니다. Ở đây có nói là những người kính sợ Đức Chúa Trời, giống như bài giảng lần trước, chủ nhật tuần trước thầy có nói ạ. 다 와서 들으라 그랬잖아요. Ở đây đã nói là hãy đến nghe ạ. 우리가 누가 간증하면 다 듣잖아요. Khi mà ai đó làm chứng thì chúng ta đều cùng nghe đúng không ạ? 근데 들을 때 좀 잘 경청해 주시면 좋을 것 같아요. Và khi mà lắng nghe thì chúng ta cần phải chú tâm lắng nghe thật tốt ạ. 예, 이렇게 잘 집중해서 들어주시고 Mình cần phải tập trung lắng nghe ạ. 뭐 다른 핸드폰이나 이런 거 보지 마시고 Chứ không có nhìn vào điện thoại hay làm việc riêng ạ. 예, 그러면 좋을 것 같아요. Làm như vậy thì sẽ tốt. 다 와서 들으라 그랬잖아요. Ở đây đã nói là tất cả hãy lắng nghe ạ. Hãy 뭘 đến nghe ạ. 무엇을 듣냐면 Nghe điều gì ạ? 하나님이 내 영혼을 위하여 행하신 일을 내가 선포하리로다. Tôi sẽ thuật điều Ngài đã làm cho linh hồn tôi. 예, 한 사람이 말을 하는 겁니다. Có một người đang nói ạ. 근데 무슨 말을 하냐면 Nhưng mà người này nói điều gì ạ? 하나님이 행하신 일을 말하는 거예요. Người này nói về việc mà Đức Chúa Trời làm ạ. 자, 간증이라는 것이 이런 겁니다. Làm chứng là như thế này ạ. 그래서 우리가 간증 부탁을 받으면 참 무슨 간증을 해야 될지 참 막막할 때가 있잖아요. Chẳng phải là cũng có khi mà chúng ta được nhờ làm chứng, chúng ta cũng bâng khuâng không biết là mình phải làm chứng về điều gì ạ. 그래서 뭘 얘기를 해야 되냐면 Mình phải nói về điều gì đây ạ? 하나님이 내 삶 속에 개입하셔서
무엇을 해주셨는지를 얘기하는 거예요. Mình nói về việc Đức Chúa Trời đã can thiệp vào trong đời sống của mình và làm gì cho ở trong đời sống của mình ạ. 아마 우리 구원받으신 지 오래되신 형제자매님들은요 대부분 간증을 잘 하고 계신다 생각합니다. Thầy suy nghĩ rằng đại đa số những anh chị em đã nhận được sự cứu rỗi lâu rồi thì đều có biết làm chứng tốt ạ. 예. 근데 새로 구원받으신 분들도 계시고 Nhưng mà ở đây cũng có những anh chị em mới nhận sự cứu rỗi ạ. 또 간증에 대한 부담을 갖고 계신 분들도 계실 것 같아요. Và có lẽ cũng có những anh chị em cảm thấy gánh nặng về việc làm chứng ạ. 그래서 어떤 사람은 모임 시작하기 전에 미리 이야기하시는 분도 있어요. Nên là cũng có anh chị em nói trước khi mà buổi nhóm thông công bắt đầu ạ. 오늘 저 간증시키지 마세요. Đó là xin là hôm nay đừng có gọi em làm chứng nhỉ. 부담스러워서. Em gánh nặng lắm. 그런 경우도 있어요. Cũng có trường hợp như vậy đấy ạ. 자, 마가복음 5장을 Chúng ta 보겠습니다. cùng mở sách Mác đoạn 5 ạ. 마가복음 Mác ạ. 5장 Đoạn 5 ạ. Mác đoạn 5 18절입니다. câu 18 ạ. 예수께서 배에 오르실 때에 귀신 들렸던 사람이 함께 있기를 간구하였으나 허락지 아니하시고 저에게 이르시되 집으로 돌아가 주께서 내게 어떻게 큰 일을 행하사 너를 불쌍히 여기신 것을 내 친속에게 고하라 하신대. Khi Ngài xuống thuyền, người vốn bị quỷ ám xin được theo Ngài, nhưng Đức Chúa Giêsu từ chối và bảo: hãy về nhà, đến với những người thân và thuật lại cho họ những điều lớn lao mà Chúa đã làm cho con và Ngài đã thương xót con như thế nào. 예, 예수님께서 이 귀신 들린 자를 고쳐 주셨습니다. Đức Chúa Giêsu đã chữa cho người bị quỷ ám ạ. 예, 이 사람이 너무 좋은 거예요. Và người này cảm thấy rất tốt ạ. 예, 그래서 예수님과 함께 있기를 원했습니다. Rất vui nên là người này muốn được ở cùng với Đức Chúa 그런데 Giêsu ạ. 예수님께서는 그것을 허락지 않으시고 Nhưng Đức Chúa Giêsu đã không cho phép điều này ạ. 두 가지를 가족들에게 가서 이르라고 말씀하셨습니다. Chúa đã nói với người này là hãy đến với gia đình của mình và làm hai điều. 여기 예수님이 말씀하신 두 가지. Hai điều mà Đức Chúa Giêsu nói ở đây ạ. 주께서 어떠한 큰 일을 내게 해주셨느냐. Đó là hãy nói cho họ biết điều lớn lao mà Chúa đã làm cho con 그리고 너를 불쌍히 여기신 것. và việc Ngài đã thương xót con như thế nào. 이 불쌍히 여겼다는 것은 Cái việc thương xót ở đây ạ, 이 하나님의 사랑을 가리키는 거잖아요. đó là chỉ về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 그래서 이 두 가지가 간증의 중요한 주제라고 할 수 있습니다. Đây có thể nói là hai chủ đề quan trọng ở trong lời làm chứng ạ. 이 두 가지를 우리가 간증해야 되는 거예요. Chúng ta phải làm chứng về hai chủ đề này, hai điều này ạ. 하나님은요, 우리가 신앙생활 하면 할수록 하나님의 광대하심을 발견하잖아요. Khi mà chúng ta càng thực hiện đời sống đức tin thì chúng ta càng nhận biết về sự quảng đại của Đức Chúa Trời, đúng không ạ? 우리가 여호와를 알자, 힘써 여호와를 알자. Chúng ta hãy nhận biết Đức Giê-hô-va, hãy gắng sức trong việc nhận biết Đức Giê-hô-va. 신앙생활을 하면 할수록 하나님을 알게 되는데 Khi mà chúng ta càng thực hiện đời sống đức tin thì chúng ta càng nhận biết về Đức Chúa Trời ạ. 하나님 얼마나 놀라우신 분인지를 계속 알아가잖아요. Chúng ta sẽ càng nhận biết được thêm Đức Chúa Trời là đấng kinh ngạc 그리고 bao nhiêu ạ. 그 놀라우신 하나님이 내 삶 속에 개입하셔서 역사해 주시잖아요. Và chẳng phải là Đức Trời đấng kinh ngạc đó đã can thiệp trực tiếp vào trong đời sống của mình và làm việc ở trong đời sống của mình hay sao ạ? 놀라운 일을 해 주시잖아요. Ngài đã làm công việc lớn lao trong đời sống của mình, đúng không ạ? 그렇지 않습니까? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 우리 마음을 바꿔 주시고요. Ngài làm thay đổi tấm lòng của chúng ta. 또 내가 할 수 없는 일들을 가능하게 해 주셔요. Ngài làm cho chúng ta có thể làm điều mà chúng ta không thể làm ạ. 그리고 우리를 구원해 주신 이 사실은요. 정말 하나님이 우리에게 주신 큰 일입니다. Và việc mà Đức Trời cứu vớt chúng ta, đó chính là điều tốt rất to lớn mà Đức Trời đã làm cho chúng ta. 그리고 주님의 사랑을 계속 깨달아가지 않습니까? Và chẳng phải là trong quá trình đó chúng ta cũng liên tục nhận biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời hay sao ạ? 예, 그걸 말하라고 하신 거예요, 예수님도. Đức Chúa Giêsu cũng đang nói ở đây là hãy nói, làm chứng về điều này ạ. 예, 우리도 간증을 이렇게 할 때요. Khi mà chúng ta làm chứng ạ, 예, 이 두 가지를 간증하면 됩니다. chúng ta chỉ cần làm chứng về hai điều này là được ạ. 간증은 내 이야기를 하는 게 아니에요. Làm chứng không phải là mình nói, mình kể về câu chuyện của mình ạ. 하나님이 내 삶 속에 개입하셔서 어떤 역사 해주셨는지 말하는 겁니다. Làm chứng là mình nói về việc Đức Chúa Trời can thiệp và đã làm công việc gì ở trong đời sống của mình ạ. 그래서 보통 이제 사람들은 Bình thường con người ta 자기 인생 속에서
중요한 사건들을 이야기를 하기 좋아하잖아요. thích nói về những cái việc quan trọng đã xảy ra ở trong cuộc đời của mình đúng không ạ? 당연히 그렇죠. Đương nhiên là vậy rồi ạ. 그것을 중요하게 이제 이야기하는데요. Bởi vì mình xem đó là quan trọng nên mình nói về điều đó ạ. 그런데 사실은 모든 것보다 중요한 사건이 바로 우리를 구원해 주신 사건이에요. Nhưng mà thực tế ạ, cái sự kiện quan trọng, cái việc quan trọng hơn hết trong số tất cả những việc đó, đó chính là việc mà Đức Trời đã cứu vớt chúng ta. 그러지 않겠어요? Chẳng phải là như vậy hay sao ạ? 내 삶 속에서 큰 어떤 사건 사고가 있을 수 있습니다. Trong cuộc đời của mình có thể có một cái sự cố lớn ạ. 정말 놀라운 그런 일들이 있을 수도 있고 어려운 일이 있을 수도 Trong cuộc 있고. đời của mình cũng có thể có những việc khó khăn lớn hay có những cái việc lớn xảy ra đối với mình ạ. 근데 그 모든 것보다 더 큰 사건. Nhưng mà sự kiện lớn hơn tất cả những việc đó, 예수님이 나를 대신해서 죽었다고 하는 그 구원의 사건이에요. đó chính là sự việc của việc cứu rỗi, là việc mà Đức Chúa Giêsu đã chết thay cho mình ạ. 그러니까 그것을 그리스도인은 그것을 간증할 수밖에 없는 겁니다. Nên là Cơ Đốc nhân không thể không làm chứng về điều đó ạ. 그죠? Đúng không ạ? 우리가 보통 신앙생활은 하나님과의 동행하는 생활이다 이렇게 이야기하는데 Bình thường thì chúng ta nói rằng đời sống đức tin chính là đời sống đồng hành cùng với Chúa ạ. 하나님과의 동행이 있어야지만 Mình phải có sự đồng hành với Chúa ạ. 깨닫는 게 있고 Thì mới có cái mình nhận biết ạ. 간증할 거리가 Mới 생기는 có 겁니다. cái để làm chứng ạ. 보통 우리가 자주 만나는 사람이 있고 가끔 만나는 사람이 있죠. Có những người mà chúng ta thường xuyên gặp và có những người mà chúng ta thỉnh thoảng mới gặp đúng không ạ? 어떤 경우가 더 할 말이 많아요? Trường hợp nào là trường hợp mà chúng ta sẽ có nhiều cái để chia sẻ hơn ạ? 자주 만나는 사람 Cái người mà mình thường xuyên gặp ạ, 더 할 말이 많습니다. mình sẽ có nhiều điều để chia sẻ hơn ạ. 가끔 만나는 사람 Còn những người mà thỉnh thoảng mình chỉ mới gặp ạ, 오랜만에 만났으니까 막 그동안 밀렸던 얘기를 많이 하고 할 얘기가 많은 것 같은데 có vẻ mình suy nghĩ là có vẻ như cái người mà lâu rồi mới gặp ạ thì sẽ có nhiều chuyện để mình chia sẻ trong suốt thời gian qua không được gặp nhau để chia sẻ ạ. 그렇지 않습니다. Nhưng mà thực tế thì không vậy ạ. 자주 만나는 사람일수록 Càng là những người mà mình thường xuyên gặp ạ, 이 삶을 공유하는 범위가 크기 때문에 vì cái phạm vi chia sẻ về đời sống của mình với người đó nó lớn hơn ạ. 할 얘기가 계속 생기거든요. Nên là liên tục có những cái để mình chia sẻ với người đó ạ. 우리가 주님과 늘 동행하는 삶을 살면 Nếu như chúng ta luôn có đời sống đồng hành cùng với Chúa ạ, 주님과 늘 교제하는 가운데 thì trong sự luôn thông công với Chúa đó, 주님이 많은 것들을 우리에게 채워주시고 깨닫게 해주셔요. Chúa lấp đầy cho chúng ta nhiều cái và có nhiều cái mà chúng ta được nhận biết thông qua đó ạ. 그래서 할 얘기가 많아지는 Nên là có nhiều cái để mình nói ạ. 그죠? Đúng không ạ? 간증은 Làm chứng ạ. 증거하다라는 뜻을 갖고 있잖아요. Lời làm chứng tức là theo đúng nghĩa của nó đó chính là mình minh chứng, làm chứng về điều đó ạ. 간증의 뜻이 이제 증거거든요. 증거. Ý nghĩa của làm chứng đó chính là minh chứng, chứng cứ ạ. 하나님이 내 삶 가운데 해주신 일을 내가 증거하는 거예요. 증인으로서. Tức là mình với tư cách là nhân chứng, mình làm chứng về những bằng chứng mà Đức Trời đã làm việc trong đời sống của mình ạ. 한국어는 이제 한자어를 그대로 차용을 했는데 Trong tiếng Hàn ạ thì cái từ làm chứng này nó sử dụng từ tiếng Hán ạ. 거기에는 방패라는 뜻도 들어가 있습니다. Và 방패. trong này ạ thì nó có một cái nghĩa nữa, đó là có cái từ nghĩa là cái khiên ạ. 특별히 뭘 증거합니까? Làm chứng đặc biệt về cái gì đây ạ? 하나님이 내 삶 가운데 주신 은혜를 간증하는 거예요. Đó là làm chứng về những ân điển mà Đức Trời đã ban cho trong đời sống của mình ạ. 시편 28편을 한번 Chúng ta 보시죠. cùng mở sách Thi Thiên đoạn 28 ạ. 시편 Thi Thiên 28편입니다. đoạn 28 ạ. 네, 7절. Câu 7 ạ. 여호와는 나의 힘과 나의 방패시니 내 마음이 저를 의지하여 도움을 얻었도다. 그러므로 내 마음이 크게 기뻐하며 내 노래로 저를 찬송하리로다. Đức Giê-hô-va là sức mạnh và là cái khiên của con, lòng con tin cậy Ngài và con được cứu giúp. Vì vậy lòng con rất mừng rỡ, con sẽ lấy bài hát mà ca ngợi Ngài. 예. 하나님의 은혜는 방패와 같습니다. Ân điển của Đức Chúa Trời giống như cái khiên ạ. 이 다윗은 하나님의 은혜를 많이 입은 사람이에요. David là người đã được mặc lấy rất nhiều ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 내 삶 가운데 방패 되시는구나 하나님이. Đức Chúa Trời là đấng trở thành cái khiên trong đời sống của mình. 주님은 나의 삶 속에 많은 것들을 막아주시는구나.
Chúa đã ngăn cản, ngăn chặn rất nhiều điều ở trong đời sống của mình. 다윗은 자기 삶 속에서 체험한 하나님을 이렇게 간증하고 있는 겁니다. David đang làm chứng về Đức Chúa Trời ở trong đời sống của mình như thế này ạ. 물론 이 내용을 이제 길게 다윗이 더 자세하게 간증할 수 있겠죠. Đương nhiên là David có thể làm chứng một cách dài hơn nữa và chi tiết hơn nữa ạ. 어떤 사례가 있었는지, 그죠? Về có cái sự kiện cụ thể như thế nào. 예. 이 시편 28편은요. Thi Thiên đoạn 28 này ạ, 다윗의 아들 압살롬이 반역을 했을 때 그때 지은 시예요. là bức thư, là cái bài thơ được viết vào thời điểm mà con trai của David là Absalom đang phản nghịch ạ. 다윗이 가장 억울할 때, Là thời điểm mà David oan ức nhất ạ. 다윗이 정말 고통 가운데 있을 때, Lúc mà David đang ở trong đau khổ nhất ạ. 예, 그때 지은 겁니다. Bài thơ này đã được viết vào lúc đấy ạ. 7절 뒷부분에 보면은 Ở phần cuối của câu 7 ạ. 그러므로 내 마음이 크게 기뻐하며 내 노래로 저를 찬송하리로다. Vì vậy lòng con rất mừng rỡ, con sẽ lấy bài hát mà ca ngợi Ngài. 이게 신앙의 힘이잖아요. Đây chính là sức mạnh của đức tin đúng không ạ? 정말 마음이 힘들고 환경이 어려울 때입니다. Đây là lúc mà cái hoàn cảnh và tấm lòng rất khó khăn. 예, 그런데도 기쁠 수가 있어요. Nhưng mà dẫu vậy David vẫn có thể vui mừng ạ. 이게 신앙의 힘이에요. Đây chính là sức mạnh của đức tin ạ. 자, 우리는 이런 것들을 간증할 수 있습니다. Chúng ta có thể làm chứng về điều này ạ. 예, 보통 이제 환경이 어려우면 Bình thường khi mà hoàn cảnh trở nên khó khăn ạ, 예, 불평과 원망이 나오는 것이 자연스러운 겁니다. thì cái việc bất bình, bất mãn đó là điều tự nhiên ạ. 그런데 그 어려운 상황 속에서 Tuy nhiên ở trong cái hoàn cảnh khó khăn như vậy, 하나님이 개입해 주시니까, Đức Chúa Trời can thiệp cho ạ. 하나님의 은혜를 느끼니까 Vì cảm nhận được ân điển của Đức Chúa Trời ạ, 이게 감사한 거예요. nên là mới cảm tạ. 그러니까 이것이 간증거리가 되는 거죠. Và cái đó nó là cái để mà làm chứng ạ. 하박국 3장에 보면은 Ở trong sách Habakkuk đoạn 3, 무화과 나무에 그 소출이 없고, 무화과 한번 찾아보시죠. chúng ta cùng tìm ạ. 하박국 3장입니다. Sách Habakkuk đoạn 3. 하박국 3장 Habakkuk đoạn 3, 17절입니다. câu 17 ạ. 비록 무화과 나무가 무성치 못하며 포도나무에 열매가 없으며 감람나무에 소출이 없으며 밭에 식물이 없으며 우리의 양이 없으며 외양간에 소가 없을지라도 나는 여호와를 인하여 즐거워하며 나의 구원의 하나님을 인하여 기뻐하리로다. Cho dù cây vả sẽ không nứt lọc nữa, vườn nho ngưng ra trái, cây ô liu bị thất mùa, ruộng đồng không sinh sản lương thực, bầy chiên bị dứt khỏi giàn và không có bầy bò trong chuồng nữa, con vẫn vui mừng trong Đức Giê-hô-va, con vẫn hớn hở trong Đức Chúa Trời của sự cứu rỗi con. 예, 하박국 선지자의 이 처한 상황도 Kể cả cái hoàn cảnh mà nhà tiên tri Habakkuk này gặp phải ạ, 참 어려운 상황이잖아요. là cái hoàn cảnh rất khó khăn đúng không ạ? 밭에 소출이 없습니다. 식물이 없습니다. Không, ở ngoài ruộng đồng không sinh sản lương thực ạ. 그러면 식량이 없는 거예요. Nếu vậy thì tức là không có lương thực để ăn ạ. 먹을 게 없어요. Không có cái để ăn ạ. 재산이 없습니다. Không có tài sản ạ. 예, 뭔가 이 경제적으로 큰 어려움에 예, 부딪힌 겁니다. Tức là ông đã gặp phải một cái va chạm lớn về mặt kinh tế ạ. 근데 보통 이런 상황이 되면은 Bình thường khi mà ở trong cái hoàn cảnh như thế này ạ, 기쁠 일이 없어요. thì không có chuyện nào mà vui được ạ. 뭐가 기쁘겠습니까? Vui được cái gì ạ? Vui thế nào được ạ? 그런데 하나님 여호와로 인하여 기뻐하잖아요. Nhưng mà ông nói rằng ạ, con vẫn vui mừng bởi Đức Giê-hô-va. 예, 이런 거는요 하나님이 개입해 주셔야지만 가능한 겁니다. Điều này chỉ có thể khi mà Đức Chúa Trời can thiệp vào ạ. 하나님은 방패와 같이 우리를 지켜주셔요. Đức Chúa Trời bảo vệ chúng ta giống như cái khiên ạ. 우리를 죄와 사망으로부터 지켜주셨죠. Ngài đã bảo vệ chúng ta khỏi tội lỗi và sự chết đúng không ạ? 또 우리 삶 속에 늘 동행하시면서 Và Ngài luôn đồng hành trong đời sống của chúng ta. 크고 작은 여러 가지 문제들로부터 우리를 지켜주시는 Và 겁니다. bảo vệ chúng ta khỏi nhiều vấn đề lớn nhỏ khác nhau ạ. 또 교회 안에서도요 Kể cả trong hội thánh của 여러 vậy 가지 어려움이 있을 수 있습니다. cũng có thể có nhiều khó khăn ạ. 근데 그런 문제들도 Nhưng kể cả những vấn đề đó ạ, 주님이 다 개입하고 계시는 거예요. Chúa cũng đều can thiệp hết ạ. 예. 하나님 우리를 지키시는 분이에요. Đức Chúa Trời là đấng bảo vệ chúng ta.
뭐 때로는 오해를 받을 수도 있습니다. Đôi lúc chúng ta có thể bị hiểu lầm mà. 누가 간증하는데 Có ai đó làm chứng như thế này ạ? 많은 사람들이 나를 오해할지라도 Cho dù là nhiều người có hiểu lầm tôi đi nữa, 주님이 알고 계시니까 nhưng vì Chúa biết ạ, 그게 큰 위로가 되잖아요. điều đó nó trở thành sự an ủi lớn đúng không ạ? 그런 겁니다. Đó là như vậy ạ. 주님이 나를 지켜주시는 것 너무너무 많아요. Có rất nhiều cái mà Chúa đã bảo vệ mình ạ. 그것을 내가 알면 알수록 Và khi mà mình càng biết thêm về điều đó ạ, 참 좋은 간증거리가 되죠. thì lại càng có lời làm chứng tốt đúng không ạ? 간증은요 하나님을 찬양하는 거예요. Làm chứng tức là ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 나를 드러내는 게 아니고요. Không phải là mình bày tỏ về mình ạ. 아 내가 이런 거 깨달았습니다. Tôi đã nhận biết được điều này điều kia. 내가 누구 전도했습니다. Tôi đã truyền giảng đối cho người này người kia. 그런 거 얘기하는 게 아니고요. Làm chứng ở đây không phải là nói về điều đó. 물론 그런 내용이 들어갈 수도 있죠. Đương nhiên cũng có thể là trong lời làm chứng có bao gồm những nội dung như vậy. 간증의 목적은 하나님을 찬양하는 겁니다. Nhưng mục đích việc mình làm chứng là để ca ngợi Đức Chúa Trời ạ. 히브리서 13장입니다. Chúng ta cùng mở sách Hebrew đoạn 13. 히브리서 Hebrew 히브리서 13장 Hebrew đoạn 13 15절입니다. câu 15 ạ. 예, 같이 읽어보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 이러므로 우리가 예수로 말미암아 항상 찬미의 제사를 하나님께 드리자. 이는 그 이름을 증거하는 입술의 열매니라. 항상 찬미의 제사를 하나님께 드리자. Chúng ta hằng dâng sinh tế bằng lời ngợi ca cho Đức Chúa Trời. 이 제사는요 하나님께 하는 게 제사예요. Dâng sinh tế ở đây là 하나님께 드리는 게 제사예요. dâng sinh tế ở đây là dâng sinh tế lên cho Đức Chúa Trời ạ. 제사는 원래 항상 하나님께 드리는 거예요. 받으시는 분이 하나님이에요. Vốn dĩ thì cái đấng mà nhận dâng sinh tế ở đây luôn là Đức Chúa Trời ạ. 우리도 찬미의 제사를 드리는데 Chúng ta cũng dâng sinh tế bằng lời ngợi ca. 찬미는 이제 노래잖아요. Ngợi ca chắc là bài hát đấy ạ. 찬양이죠. là ca ngợi, 찬양은 이제 하나님을 높이는 겁니다. ca ngợi. Là tôn cao Đức Chúa Trời lên ạ. 근데 찬송 이러면은 거기 이제 곡을 붙여서 노래로 부르는 거고요. 찬양은 높이는 거예요. 영광 받으시기를 하나님이 영광 받으시기를 바라고 높이는 것이 찬양입니다. Ca ngợi tức là tôn cao Đức Chúa Trời lên ạ. Còn thánh ca chính là cái mà người ta thêm nhạc vào thì nó là thành thánh ca. 이게 뭐 그래서 이 찬양은 꼭 노래로만 하는 게 아니고요. Bởi vậy nên là cái sự ca ngợi ở đây ạ không phải là chỉ nói về bài hát ạ. 이 찬송가에 보면은 다 하나님을 높이는 내용이거든요. Ở trong text thánh ca thì đều là nội dung ca ngợi Đức Chúa Trời, tôn cao Đức Chúa Trời ạ. 그 간증에 곡을 붙였을 뿐이에요. Chỉ là người ta ghép thêm nhạc vào trong cái lời làm chứng đó ạ. 그래서 우리의 간증도 하나님이 받으시는 이 제사가 되는 겁니다. Bởi vậy nên lời làm chứng của chúng ta cũng trở thành sinh tế mà Đức Chúa Trời tiếp nhận ạ. 찬송가 204장에 보면요. Ở trong bài thánh ca trang 269 ạ. 이것이 나의 간증이요 이것이 나의 찬송일세 이런 찬양이 있죠. Có bài hát đó là này là chuyện ký tôi, bài hát của tôi, đúng không ạ? 그 간증이며 찬송이죠. Đấy là vừa là lời làm chứng, vừa là 찬송. thánh ca. 그죠? Đúng không? 간증이며 찬송이요. Vừa là lời làm chứng vừa là thánh ca. 간증은 하나님이 내 삶 속에서 개입해 주셔서 무슨 일을 했는지를 말하는 것이고 Lời làm chứng tức là nói về việc Đức Chúa Trời đã can thiệp vào trong đời sống của mình và đã làm điều gì cho mình ạ. 찬양은 하나님을 높이는 거니까요. Cái việc ca ngợi ở đây là tôn cao Đức Chúa Trời ạ. 우리의 간증도 마찬가지입니다. Lời làm chứng của chúng ta cũng như vậy ạ. 그래서 이 하나님께 받은 것을 우리가 나눌 때 그것이 큰 은혜가 있어요. Khi mà chúng ta chia sẻ điều mà đã nhận được từ Đức Chúa Trời thì điều đó sẽ trở thành ân điển lớn ạ. 이 시편에 150편 그 장이 있습니다. Thi Thiên thì có 150 đoạn ạ. 시편의 주제는 할렐루야예요. 할렐루야. Chủ đề của Thi Thiên đó là Hallelujah. 할렐루야의 뜻은 ý 하나님을 찬양하라. nghĩa của từ Hallelujah đó là ca ngợi Đức Chúa Trời ạ.
그 시편의 대부분은요 간증입니다. 간증. Đại đa số nội dung ở trong Thi Thiên là lời làm chứng à. 다윗이 시편의 거의 절반 가까이를 썼거든요. David đã viết hơn một nửa sách Thi Thiên à. 다윗이 쓴 시편이 73편이에요. Thi Thiên mà David viết đó là 73 đoạn à. 대부분 다윗의 간증입니다. Đại đa số đều là lời làm chứng của David à. 대부분 어려운 환경 가운데 드렸던 간증입니다. Đại đa số đều là lời làm chứng được dâng lên trong khó khăn à. 우리가 시편을 볼 때요 큰 위로를 받거든요. Khi mà chúng ta xem Thi Thiên, đọc Thi Thiên, chúng ta có nhận được sự an ủi lớn à. 다윗의 간증을 듣고도 우리가 위로를 받습니다. Chỉ đọc lời làm chứng của David thôi chúng ta cũng đã nhận được sự an ủi lớn rồi ạ. 다윗은 얼마나 큰 위로를 받았을까요? Như vậy thì chính bản thân David đã nhận được sự an ủi lớn biết bao ạ. 다윗 자신이 정말 큰 은혜를 받았을 겁니다. Có lẽ chính bản thân David đã nhận được sự an ủi rất lớn. 그리고 ạ. 그 다윗의 간증을 통해서 하나님이 영광을 받으시는 거예요. Và thông qua lời làm chứng của David mà đưa cho nhận được vinh quang ạ. 우리가 간증 교제 중에 Ở trong buổi thông công ạ. 우리 형제자매님들의 이름이 거론되는 경우가 있어요. Cũng có trường hợp là chúng ta đề cập đến tên của anh chị em khác ạ. 누가 저를 전도해 주셨는데 감사합니다. Cảm ơn anh chị em nào đó đã truyền giảng cho mình ạ. 내가 마음이 힘들 때 누가 나를 붙잡아 주었습니다. Khi mà tấm lòng của em mệt mỏi thì đã có anh chị em nào đó nắm giữ tấm lòng cho em. 그 참 좋잖아요. Khi mà được đề cập như vậy ạ thì rất là tốt đúng không ạ? 이 어떤 신앙의 수고에 대한 그런 보람을 그때 느끼지 Lúc đó 않습니까? chẳng phải là mình cảm nhận được cái ý nghĩa của cái sự vất vả ở trong đức tin hay sao ạ? 모임 중에 자기 이름이 거론돼도 참 기쁜데요. Kể cả khi mà trong buổi nhóm tên của mình được đề cập đôi chút thôi mình cũng đã thấy vui rồi ạ. 우리 하나님이요, 우리가 간증할 때 하나님이 기뻐하셔요. Khi mà chúng ta làm chứng về Đức Trời thì Đức Trời rất là vui ạ. 간증을 들으시는 첫 번째 주체는 하나님이시라니까. Bởi vì chủ thể đầu tiên lắng nghe lời làm chứng của chúng ta là Đức Chúa Trời ạ. 그래서 간증은 꼭 해야 되는 거예요, 그죠? Bởi vậy nên nhất thiết mình cần làm chứng ạ. 하나님 듣기를 원하시는 거예요. Đức Trời muốn lắng nghe lời làm chứng của mình ạ. 우리의 간증을 듣기 원하셔요. Đức Trời muốn lắng nghe lời làm chứng của mình 그래서 ạ. 우리가 간증할 때 하나님 기뻐하십니다. Bởi vậy nên khi mà chúng ta làm chứng thì đấng vui mừng nhất là Đức Chúa Trời ạ. 그리고 나한테 좋아요, 간증. Và cái lời làm chứng cũng là điều tốt cho chính mình ạ. 내 마음이 새로워지고 Làm cho tấm lòng của mình trở nên tươi mới ạ. 내 마음에 각오가 생깁니다. Và làm cho tấm lòng của mình được quyết tâm ạ. 그리고 모든 사람 앞에서 내가 선포하는 거기 때문에 Và bởi vì đây là điều mà mình tuyên bố trước mặt mọi người ạ. 그 간증에 대한 책임감도 올라옵니다. Thì cái tính trách nhiệm của lời làm chứng nó cũng sẽ kéo theo ạ. 그리고 듣는 자들에게 유익을 끼칠 수가 있죠. Và lời làm chứng của mình cũng có thể gây ảnh hưởng hữu ích, giúp ích cho anh chị em khác ạ. 이 간증하면서요, 내 마음이 많이 정리가 됩니다. Khi mà chúng ta làm chứng thì giúp cho chúng ta có thể chỉnh lý tấm lòng của mình nhiều ạ. 우리 마음과 이 생각이 막 복잡할 때가 있잖아요. Cũng có nhiều khi là tấm lòng và suy nghĩ của chúng ta rất là phức tạp ạ. 근데 그걸 좀 끄집어내야 되거든요. Nên mình cần phải kéo nó ra ngoài ạ, lôi nó ra ngoài ạ. 글을 쓰든지 아니면 말을 하든지. Thông qua một là viết chữ hoặc là hai là chúng ta nói ạ. 그러면요, 그거 정리가 된다니까요. Nhờ đó mà chúng ta có thể sắp xếp lại ạ. 우리의 마음도 간증할 때 스스로 정리되는 경우도 있어요. Cũng có trường hợp là tấm lòng của chúng ta được sắp xếp lại thông qua cái việc chúng ta làm chứng ạ. 그래서 간증이 필요한 겁니다. Bởi vậy nên việc làm chứng là điều cần thiết ạ. 간증을 하려면 개인적인 체험이 있어야 되겠죠. Để có thể làm chứng thì chúng ta cần phải có trải nghiệm mang tính cá nhân ạ. 뭐 우리가 머리로 생각해서 만들어서 간증하는 건 Chứ 아니잖아요. không phải là chúng ta làm chứng bằng những nội dung mà chúng ta tự tạo ra ở trong đầu ạ. 간증이 어렵지 않은 이유는 Lý do mà lời làm chứng không có khó. 하나님이 내 삶 속에서 나한테 해주신 일이니까 Đó là những việc, nói về những việc mà Đức Trời đã làm ở trong chính đời sống của mình. 사실은 어려운 게 아니에요. Nên thực tế cái việc làm chứng nó không phải là điều khó ạ. 나한테 없는 것을 만들어내려고 하면 어렵죠. Còn nếu như mà mình cố nói ra những điều mà không có ở trong đời sống của mình thì nó mới khó ạ. 나에게 구원을 주셨고 Chúa đã cứu vớt mình ạ. 또 내가 살아가면서 하나님의 인도함을 받고 Trong đời sống của mình nhận được sự dẫn dắt của Đức Chúa Trời. 또 때마다 어려울 때, 뭐 Mỗi khi 기쁠 khó khăn, 때에도 kể cả khi vui vẻ, 하나님 주신 은혜를 받았으니까, 내가 직접 받았으니까 mình đã được trực tiếp nhận được cái ân điển của Đức Chúa Trời ở trong đó. 그걸 얘기하는 건 쉽잖아요. Mình nói về những cái đó nó rất là dễ đúng không ạ? 내 삶 속에 역사된 거니까 말하기 쉬운 거예요, Bởi 사실. vì những cái đó nó xảy ra ở trong đời sống của mình. Nên là thực tế cái việc mà mình nói ra nó là điều dễ ạ. 그래서 어떤 한 부분으로 보면 이 간증을 통해서
그 사람의 구원을 정확하게 판단할 수도 있어요. Bởi vậy nên nhìn một phần nào đó thông qua lời làm chứng mà có thể phán đoán một cách chính xác về sự cứu rỗi của người đó. 왜냐하면 나한테 없는 것을 얘기하기는 너무 어려워요. Bởi vì cái việc mà nói những cái không có ở trong mình đó là điều rất khó. 그래서 이 간증이 이렇게 나온다는 것은 Cái việc mà thốt ra lời làm chứng 그 사람이 구원을 받고 그 사람 안에 성령이 역사하고 있다라고 하는 증거가 되는 겁니다. đó nó trở thành lời trở thành chứng cứ về việc người đó đã nhận được sự cứu rỗi và Đức Thánh Linh làm việc ở trong đời sống của người đó. 왜냐면 간증거리가 이게 막 억지로 만드는 게 아니에요. Bởi vì cái để làm chứng ở đây nó không phải là cái mà mình gượng ép để tạo ra được 그렇잖아요. đúng không ạ? 그런 마음이 구원받은 사람에게 하나님 주시는 겁니다. Cái tấm lòng đó là tấm lòng mà Đức Chúa Trời ban cho mình ạ. 그래서 우리가 늘 하나님과 동행하는 것이 필요하고요. Bởi vậy nên chúng ta luôn cần phải đồng hành với Đức Chúa Trời ạ. 또 하나님께 받고 또 하나님께 드리는 것이 필요한 겁니다. Mình cần phải nhận được từ Đức Chúa Trời và dâng lại lên cho Đức Chúa Trời ạ. 네. 그러면 간증할 것들이 계속 만들어질 거예요. Như 나올 vậy 거예요. sẽ liên tục tạo ra những cái để làm chứng ạ. 그러면 간증하고 싶어져요. Như vậy thì mình sẽ muốn làm chứng ạ. 손 들고 간증하시는 분 계시잖아요. Chẳng phải là cũng có những anh chị em là giơ tay tự nguyện làm chứng trước đúng không ạ? 그러니까 이 마음속에 하나님이 주신 것들이 있으니까 막 간증하고 싶은 겁니다. Vì trong lòng có những cái mà Đức Chúa Trời đã ban cho đón nhận được nên là muốn làm chứng về điều đó ạ. 꼭 이제 뭐 좋은 간증을 하려고 할 필요 없잖아요, 그죠? Mình không cần nhất thiết là phải làm chứng những cái điều tốt ạ. 때로는 내가 부끄러운 가운데서도 하나님이 주시는 은혜가 있으니까 그거 간증하면 Đôi lúc 되고요. cũng có những cái ân điển mà mình nhận được ở trong cái sự mặc dù mình thấy nó xấu hổ ạ. Có những việc mà mình thấy xấu hổ nhưng trong đó cũng có điều ân điển mà Đức Chúa Trời ban cho. Mình cũng cần thiết làm chứng về những điều đó ạ. 또 어려운 가운데서 하나님이 도와주시는 내용을 간증하셔도 됩니다. Hay là mình cũng có thể làm chứng về những sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời trong khi mình khó khăn ạ. 왜냐하면 우리는 동일한 성령을 갖고 있기 때문에 Vì chúng ta cùng đồng thời nhận được một Đức Thánh Linh ạ. 그러니까 진실된 간증 있잖아요. Bởi vậy nên cái lời làm chứng chân thật, 솔직한 간증. cái lời làm chứng chân thật, thành 그리고 thật. 하나님이 정말 깨닫게 해주시는 그런 것들은 Và 다 공감이 됩니다. những điều mà Đức Chúa Trời cho mình nhận biết được khi mà mình làm chứng về những điều đó thì tất cả đều có thể đồng cảm được ạ. 네, 그래서 은혜가 되는 거예요. Bởi vậy nên nhờ đó mà mọi người nhận được ân huệ ạ. 이 간증은요 크게 구원 간증과 생활 간증으로 나눌 수가 있죠. Lời làm chứng thì có thể chia ra là hai kiểu làm chứng lớn ạ. Một đó là làm chứng về sự cứu rỗi, hai là làm chứng về đời sống ạ. 우리가 구원 간증 안에 꼭 포함시켜야 되는 것이 있어요. Có một điều mà chúng ta nhất định cần phải bao gồm ở trong lời làm chứng về sự cứu rỗi ạ. 물론 이제 어떻게 말씀을 듣게 됐고 이렇게 과정을 이렇게 길게 설명하는 것도 물론 좋습니다. Đương nhiên thì cái việc mà chúng ta giải thích dài về cái quá trình làm thế nào mà mình đã nghe lời của Chúa cũng là điều tốt ạ. 예, 근데 이제 시간이 정해져 있으니까 Tuy nhiên thời gian được làm chứng thì nó cũng có 뭐 hạn thôi ạ. 1시간 정도 간증한다면은 Ví dụ như nếu như mà một người được làm chứng 1 tiếng ạ, 다 얘기할 수 있겠죠. chúng ta có thể kể hết đúng không ạ? 내가 어린 시절에 어떻게 살았고, Hồi nhỏ em sống như thế nào, 학창 시절 어땠고, hồi đi học thì như thế nào. 뭐 다 얘기할 수 있죠. Mình có thể nói hết nếu như có 네. thời gian ạ. 우리 시간이 그렇게 많지 않고, Nhưng mà vì thời gian làm chứng của chúng ta nó không có nhiều ạ. 뭐 길어야 20분, 그죠? Dài lắm thì cũng chỉ được mỗi người chỉ được 20 phút thôi đúng không ạ? 이제 통역이 있으니까 Và cộng thêm là có thông dịch nữa ạ. 예, 길어야 한 20분 정도 될 겁니다. Nên là dài lắm thì nội dung cũng chỉ được bao gồm trong 20 phút thôi ạ. 그 짧은 시간인데 Và đây cũng là một khoảng thời gian ngắn thôi ạ. 어쨌든 뭐 시간이 길면 자세하게 하는 거고요. Tóm lại thời gian mà dài thì mình có thể nói chi tiết ạ. 시간이 짧으면 핵심적으로 하는 겁니다. Nhưng mà thời gian ngắn thì chúng ta sẽ tập trung vào trọng tâm thôi ạ. 네, 근데 일단 시간이 너무 길어지면요, Nhưng mà nói chung thời gian mà dài quá ạ, 좀 은혜가 이제 떨어지죠. lời làm chứng mà dài quá thì sẽ làm giảm thiểu ân điển đúng không ạ? 말씀 시간도 너무 길면요, Thời gian bài giảng cũng vậy, nếu như mà dài quá ạ, 그 다음부터 말씀 안 들어가잖아요. thì từ sau đó là lời của Chúa sẽ không đi vào trong lòng của mình được nữa ạ. 언제 끝나나. Mà sẽ chỉ có suy nghĩ là bao giờ mới kết thúc bài giảng đây. 시간을 지키는 게 좀 중요하죠. Nên là cái việc mà mình giữ đúng thời gian nó sẽ tốt ạ. 자, 이 구원 간증 안에는 믿음의 내용이 들어가야 됩니다. Trong nội dung làm chứng về sự cứu rỗi thì nhất định cần phải có đức tin ở trong đó 요한복음 ạ. 17장에 보면은 Ở trong sách Giăng 요한복음 17장에 đoạn 17 ạ. 영생은 Sự sống đời đời 곧 유일하신 참 하나님과 là nhận biết Cha là Đức Chúa Trời 그의 duy nhất 보내신 자 예수 그리스도를 아는 것이니이다. và chân thật
cùng Đức Chúa Giêsu Christ là 네. đấng Cha đã sai đến. 구원 받으려면요 세 가지를 분명히 알아야 Để 되는데 nhận được sự cứu rỗi thì mình nhất thiết cần phải nhận biết 3 điều ạ. 참 하나님, Thứ nhất đó là Đức Trời là đấng chân 유일하신 thật 하나님. và duy nhất ạ. 하나님은 한 분이셔요. Đức Trời là đấng duy nhất, 네. chỉ có một đấng ạ. 여러 신 중에 하나가 아니고요. Chứ không phải là một thần trong số nhiều thần đâu ạ. 그걸 알아야지 구원받을 수 있어요. Mình phải biết Đức Trời là đấng duy nhất thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그리고 예수 그리스도의 십자가의 사역을 알아야죠. Và mình phải biết được công việc mà Đức Chúa Giêsu Christ đã làm ở trên thập tự giá thì mới có thể nhận được sự cứu rỗi ạ. 그것을 어떻게 알게 됐냐 이거예요. Làm thế nào mà mình lại nhận biết được điều này? 어떻게 그것을 알게 된 거냐. Làm thế nào, nhờ như thế nào mà mình đã nhận biết được điều này? 그래서 과정을 얘기를 하는 거예요. Bởi thế nên là mình mới giải thích về cái quá trình 그러니까 để mình giải thích về cái việc là làm thế nào mình nhận biết được điều này ạ. 이 과정이 중요한 게 아니고요. Nhưng mà cái quá trình không phải là cái quan trọng ạ. 내가 지금 유일하신 하나님을 믿고 있다. 이것이 중요한 겁니다. Quan trọng ở đây là cái mục đích sau cùng là mình đang nói về việc là mình nhận biết Đức Trời là đấng duy nhất và chân thật ạ. 그리고 이것은 은혜로 받은 구원이잖아요. Và ở đây chính là 은혜의 구원이잖아요. đây chính là sự cứu rỗi của ân điển đúng không ạ? 요한일서에 보면은 Ở trong sách Giăng nhất ạ. 하나님이 우리를 사랑하시는 사랑을 우리가 알고 믿었노니 이랬거든요. Ở trong đó có nói rằng đó là chúng ta nhận biết và tin vào tình yêu thương của Đức Chúa Trời đối với chúng ta. 구원받을 때 Khi mà chúng ta nhận sự cứu rỗi ạ, 하나님의 사랑이 깨달아진 거예요. chúng ta nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 하나님이 나를 얼마나 사랑하셨는지. Đức Chúa Trời yêu thương chúng ta nhường bao ạ. 죽기까지 사랑하신 거예요. Ngài yêu thương chúng ta đến chết ạ. 십자가를 보면은 하나님 사랑을 알 수 있잖아요. Nhìn vào thập tự giá chúng ta có thể biết về tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ. 그 사랑을 이야기하는 거예요. Mình nói, chia sẻ về tình yêu thương đó 아, 내가 ạ. 예수님의 사랑을 깨달았습니다. Mình đã nhận được, tôi đã nhận biết được về tình yêu thương của Đức Chúa Giêsu. 주님의 사랑은요 부모의 사랑보다 크죠. Tình yêu thương của Chúa còn lớn hơn tình yêu thương của cha mẹ, 부부의 사랑보다 큰 겁니다. lớn hơn cả tình yêu thương của vợ chồng. 이 세상 모든 것보다 모든 사랑보다 큰 게 주님의 사랑이잖아요. Điều to lớn hơn tất cả mọi tình yêu thương ở trên thế gian này đó chính là tình yêu thương của Chúa ạ. 요한복음 3장에 보면은 Ở trong sách Giăng đoạn 3 có nói ạ. 하나님이 세상을 이처럼 사랑하사 독생자를 주셨으니. Vì Đức Chúa Trời yêu thương thế gian đến nỗi đã ban con một của Ngài. 여기 이처럼 사랑하사. Đến nỗi ạ, Ngài yêu thương đến nỗi. 그게 우리가 간증해야 되는 부분이죠. Đó chính là phần mà chúng ta phải làm chứng đúng không ạ? 내가 하나님의 사랑을 어떻게 깨달았는가? Về việc mình đã nhận biết tình yêu thương của Đức Trời như thế nào. 하나님의 사랑이 내 마음에 들어와서 나의 어떤 작용을 했는가? Và nói về việc tình yêu thương của Đức Trời đó đã đi vào trong lòng mình và có cái tác động như thế nào ở trong lòng mình ạ. 하나님의 사랑을 깨달으면요. Nếu như mà mình nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời ạ, 그 사람이 바뀌어요. thì người đó sẽ thay đổi ạ. 바뀐다니까요. Sẽ thay đổi ạ. 그 사랑에 힘이 있습니다. Tình yêu thương thì có sức mạnh ạ. 사랑의 능력이 있습니다. Tình yêu thương có năng lực ạ. 그러니까 그것을 간증하는 Bởi 거예요. vậy nên mình làm chứng về cái 제가 đó ạ. 원래 이런 사람이었는데 Vốn dĩ tôi là một người như thế này ạ. 하나님의 사랑을 알게 되고 Nhưng tôi đã nhận biết được tình yêu thương của Đức Chúa Trời. 그 사랑이 저를 이렇게 바꾸었습니다. Và nhờ tình yêu thương đó mà đã thay đổi tôi như thế này. 그 사랑이 힘이잖아요. Đấy chính là sức mạnh của tình yêu thương. 네, 그게 구원 간증에서 꼭 들어가야 되는 내용이에요. Đó chính là nội dung nhất định cần có trong lời làm chứng về sự cứu rỗi ạ. 그렇죠. Đúng không ạ? 그러니까 그 뭐 과정을 설명하는 것도 중요합니다. Cái việc mà mình giải thích về quá trình cũng quan trọng ạ. 그런데 과정 설명하다가 그 중요한 핵심 내용을 얘기 못하면 안 돼요. Tuy nhiên nếu như mà mình quá tập trung vào quá trình mà mình bỏ lỡ đi về cái trọng tâm ạ thì không được ạ. 그러면 듣는 분들이 이 핵심적인 내용을 듣지 못하니까. Nếu vậy thì người nghe sẽ không có được nghe về cái yếu tố trọng tâm ạ. 네, 이 은혜가 좀 덜 할 수 있습니다. Thì có thể giảm bớt được cái ân điển đáng nghĩa ra mọi người có thể nhận được nhiều hơn ạ. 그리고 이제 생활 간증도 마찬가지죠. Và trong lời làm chứng về đời sống cũng vậy ạ. 네, 빌립보서 Chúng ta cùng mở 2장입니다. sách Philip đoạn 2 ạ. 빌립보서 2장 Philip đoạn 2 ạ. 빌립보서 2장 12절. Philip đoạn 2 câu 12 ạ. 그러므로 나의 사랑하는 자들아 너희가 나 있을 때뿐 아니라 더욱 지금 나 없을 때에도 항상 복종하여 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라. Vậy thưa anh em yêu dấu của tôi, như anh em vẫn luôn vâng phục,
không chỉ khi tôi có mặt mà cả bây giờ lúc tôi vắng mặt lại càng vâng phục hơn nữa. Hãy lấy lòng sợ sệt, run rẩy mà hoàn tất sự cứu rỗi của chính mình. 두렵고 떨림으로 너희 구원을 이루라는 것은 Cái việc nói rằng hãy lấy lòng sợ sệt, run rẩy mà hoàn tất sự cứu rỗi của chính mình. 이것은 생활에 관련된 말씀이잖아요. Ở đây chính là lời nói về nội dung liên quan đến đời sống à. 이걸 영혼 구원에 대입시키면 안 됩니다. Nếu như mà mình áp dụng cái này vào trong cái sự cứu rỗi về linh hồn thì không được ạ. 영혼 구원은 단번에 이루어지죠. Bởi vì sự cứu rỗi về linh hồn là một lần đủ cả. 에베소서에 보면은 너희가 구원을 은혜로 얻었노니 받았노니 이렇게 얘기하죠. Ở trong sách Ephesos có nói vì nhờ ân điển bởi đức tin mà anh em được cứu. 예, 단번에 받는 거예요. Mình nhận ở đây là một lần đủ cả. 근데 여기 말하는 이 구원은 성품에 대한 부분이죠. Sự cứu rỗi ở đây là nói về sự cứu rỗi về phẩm hạnh à. 우리가 주님 만날 때까지 주님의 성품을 닮아가는 그 과정을 말하는 겁니다. Ở đây là nói về cái quá trình mà chúng ta cho đến khi gặp lại Chúa thì chúng ta phải có cái phẩm hạnh trở nên giống như với Chúa. 구원 받아도 이 죄가 다 없어진 게 아니잖아요. Cho dù chúng ta đã nhận được sự cứu rỗi không đi nữa thì không phải là mọi tội lỗi nó đều biến mất khỏi mình à. 죄의 형벌이 없어진 겁니다. Chỉ là hình phạt về tội lỗi đã biến mất à. 그 행위 자체는 죄를 사모하는 마음, 또 죄의 행위는 습관은 남아 있거든요. Còn cái thói quen về việc yêu thích tội lỗi và mắc tội lỗi thì nó vẫn còn à. 그래서 그것을 이제 죄를 버리고 또 하나님을 닮아가는 그 생활이 신앙생활이잖아요. Bởi vậy nên cái đời sống mà mình liên tục phải vứt bỏ đi những tội lỗi đó và sống giống như Đức, trở nên giống như Đức Trời thì đó được gọi là đời sống đức tin. 그래서 내가 하나님 말씀에 순종하고 있는 그런 상태. Cái trạng thái mà mình sống vâng phục lời của Đức Chúa Trời. 이런 상황으로 쭉 살아가면요. Khi mà mình sống ở trong cái trạng thái đó 그러면 이제 하나님이 나에게 간증할 수 있는 것들을 많이 주십니다. thì lúc này Đức Chúa Trời sẽ cho mình nhiều cái để mình có thể làm chứng ạ. 이게 주님을 따라가는 그 내용이거든요. Đây chính là nội dung mà mình đi theo Chúa ạ. 교회에 나오는 게 신앙생활은 아니잖아요. Đến hội thánh không ạ thì đó không phải là đời sống đức tin ạ. 교회에 나오는 것은 신앙생활하는 그런 한 부분의 모습이죠. Cái việc mà đến hội thánh nó chỉ là một phần nhỏ trong cái việc thực hiện đời sống đức tin ạ. 말씀을 배우기 위해서 나오고 Mình đến hội thánh là để học lời của Chúa. 또 우리가 함께 교제하기 위해서 모이는 거죠. Và mình nhóm lại là để cùng thông công ạ. 근데 내가 교회를 나오고 있다고 해서 아, 내가 신앙생활 잘하고 있다. 이렇게 생각하면 안 되는 거예요. Còn nếu như mà mình suy nghĩ rằng mình đang đến hội thánh, vậy là mình đang thực hiện đời sống đức tin tốt rồi. Như vậy thì không phải ạ. 이해되세요? Mọi người có hiểu không ạ? 내가 주일날 참석하고 수요일날 나오고 Cái việc mà mình đến ngày chủ nhật, đến ngày thứ tư, 그것이 신앙생활이다라고 생각하시면 안 되는 거예요. chỉ mỗi là cái việc đến không như vậy ạ, mình không được nghĩ đó là đời sống đức tin ạ. 그거는 교회 생활이에요. 교회 다니는 거예요. Đó nó mới chỉ là đời sống hội thánh thôi ạ, đời 그래서 sống đi hội thánh thôi ạ. 미국에서도 Bởi vậy nên ở bên Mỹ người ta cũng có cụm từ ạ. 처치 고어라는 말이 있습니다. 교회 다니는 사람이라는 말이 있어요. Nó có cái cụm từ để chỉ về những người là chỉ đi đến hội thánh thôi ạ. 보통 이제 크리스찬이라고 하죠. 그리스도인 이렇게 말하잖아요. Bình thường người ta hay gọi là Christian, 근데 là cơ đốc nhân ạ. 믿음을 갖고 살지 않고 그냥 형식적으로 교회를 다니는 사람을 교회 다니는 사람 이렇게 말을 해요. Người ta gọi những người chỉ đi đến hội thánh mang tính hình thức chứ không có đức tin thì gọi là những người đi đến hội thánh ạ. 그러니까 교회를 우리가 출석하는 것 자체를 내가 신앙생활하고 있다 이렇게 생각하시면 안 되는 거예요. Bởi vậy nên chúng ta không được nghĩ rằng cái việc mà mình đến hội thánh mang tính như điểm danh thì đó là đời sống đức tin ạ. 신앙생활은 Đời sống đức tin ạ. 두렵고 떨림으로 항상 복종하는 생활이에요. Đó là đời sống luôn lấy lòng sợ sệt, run rẩy mà phục tùng ạ. 하나님을 두려워하라고 그랬잖아요. Ở đây đã nói là hãy sợ ở đây là sợ Đức Trời ạ. 하나님 경외할 대상이니까. Đức Trời, bởi vì Đức Chúa Trời là cái đối tượng để mình phải kính 그리고 sợ. 우리가 말씀에 순종하는 게 신앙생활의 기본이잖아요. Và cái việc mà mình 순종하는 것이 신앙생활의 기본이죠. và cái việc mà mình vâng phục lời của Chúa thì đó chính là điều cơ bản ở trong đời sống đức tin ạ. 그러니까 이거 어려운 거예요. Bởi vậy nên điều này thì nó khó ạ. 그렇죠? Đúng ạ. 실제로 그런 이 신앙의 믿음을 가지고 또 소망을 갖는 그런 생활을 하고 있어야 됩니다. Mình phải có cái đời sống mang theo đức tin và có niềm hy vọng ạ. 신명기 29장 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 29 ạ. 신명기 29장입니다. Phục truyền Luật Lệ Ký đoạn 29 ạ.
신명기 29장 Phục truyền luật lệ ký đoạn 29, 5절입니다. câu 5 ạ. 주께서 40년 동안 너희를 인도하여 광야를 통과케 하셨거니와 너희 몸에 옷이 낡지 아니하였고 너희 발의 신이 헤어지지 아니하였으며. Ngài phán, ta đã dẫn dắt các ngươi 40 năm trong hoang mạc, áo các ngươi mặc không rách, dép các ngươi mang không mòn. 예, 이 광야 40년의 생활은 Đời sống 40 năm ở trong hoang mạc ạ. 우리 신앙생활과 좀 비교가 되죠. 비유가 됩니다. Nó trở thành cái ví dụ nói về đời sống đức tin của chúng ta. 40년이 끝나고 가나안 땅에 들어가죠. Sau khi 40 năm kết thúc thì họ đã đi vào trong đất Canaan đúng không ạ? 가나안 땅은 어떤 부분에서는 이제 천국에 대한 그림자가 되는 거예요. Đất Canaan ạ, một phần là hình bóng về thiên đàng ạ. 그래서 사도행전 7장에 보면요. Ở trong sách Công vụ các sứ đồ đoạn 7 ạ. 광야 교회라는 단어가 나옵니다. Ở trong đó có nói đến hội chúng tại nơi hoang mạc ạ. 이스라엘 40년 광야 생활이 교회의 모형이다 이런 뜻이에요. Ý ở đây ạ, cái đời sống 40 năm ở trong hoang mạc của dân Israel chính là hình bóng về hội thánh ạ. 우리가 구원받은 이후에 이 신앙생활 합니다. Sau khi chúng ta nhận được sự cứu rỗi thì chúng ta thực hiện đời sống đức tin ạ. 예. 세상이라고 하는 애굽에서 홍해를 가르고 건너왔잖아요. Chúng ta đã đi ra khỏi thế gian, đó là Ai Cập, bước qua biển đỏ đúng không ạ? 구원받으면요 세상과 구별되는 그런 사람이 되는 거예요. Mình nhận được sự cứu rỗi, tức là nói về việc lúc này mình đã được phân biệt với người thế gian ạ. 우리가 광야 생활 하고 있는 거예요. Và bây giờ là mình đang thực hiện đời sống ở trong hoang mạc ạ. 광야 생활이 쉽지 않죠. Đời sống ở trong hoang mạc thì không dễ dàng gì đúng không ạ? 실제로 광야에 내가 있다라고 생각해 보셔요. Mình phải nghĩ rằng mình thực tế đang ở trong hoang mạc ạ. 광야에서 뭘 기대하겠습니까? Ở trong hoang mạc thì trông đợi được điều gì đây ạ? 없는 것이 많고 Trong hoang mạc thì có nhiều cái là không có ạ. 또 힘든 것이 많습니다. Và có rất là nhiều cái mệt mỏi ạ. 신앙생활 광야에 비교해 놓고 계시잖아요. Ở đây đang ví đời sống đức tin như đời sống ở trong hoang mạc đúng 그리고 không ạ? 우리를 위협하는 것이 많습니다. Và trong đó có rất nhiều cái uy hiếp chúng ta ạ. 그런데 Tuy nhiên ạ, 이 광야 생활 중에서도 kể cả trong lúc mình sống đời sống hoang mạc ạ, 하나님의 은혜를 기록하고 있잖아요. đây vẫn nói ghi chép về ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 옷이 낡지 아니하였고 Đó là áo các ngươi mặc không có rách, 신이 헤어지지 않았습니다. dép các ngươi mang không mòn. 이것은 하나님의 은혜라는 거예요. Tức là đây là ân điển của Đức Chúa Trời ạ. 그리고 불뱀과 전갈을 막아주셨습니다. Và Đức Chúa Trời đã giúp đỡ ngăn họ khỏi rắn lửa và bọ cạp ạ. 예, 사막에 이 광야에는 불뱀과 전갈이 있거든요. Bởi vì trong hoang mạc thì có rắn lửa với bọ cạp ạ. 그걸 하나님 막아주신 거예요. Đức Chúa Trời đã ngăn cản những cái đó ạ. 그리고 구름 기둥과 불 기둥으로 인도해 주셨습니다. Đức Chúa Trời đã dẫn dắt dân sự Israel bằng trụ mây và trụ lửa ạ. 우리 신앙생활이 그렇잖아요. Đời sống đức tin của chúng ta cũng là như vậy đúng không ạ? 하나님이 우리와 함께 계시고요. Đức Chúa Trời ở cùng với chúng ta 우리 도와주십니다. và Ngài giúp đỡ chúng ta 그리고 우리를 인도하시잖아요. và Ngài dẫn dắt chúng ta đúng không ạ? 우리는 그 인도함을 따라가는 거예요. Chúng ta đi theo sự dẫn dắt đó. 우리 삶 가운데 자세히 생각해 보면 Nếu như chúng ta suy nghĩ kỹ về trong đời sống của mình ạ, 하나님이 나에게 주신 은혜가 참 많습니다. thì có rất nhiều ân điểm Đức Chúa Trời ban cho chúng ta. 그것을 우리가 기억해야 돼요. Đó là điều mà chúng ta cần phải ghi nhớ ạ. 그것이 간증입니다. Đó chính là lời làm chứng ạ. 하나님 내 삶 속에서 주신 은혜를 발견해야 돼요. Mình phải phát hiện được ra ân điển mà Đức Chúa Trời ban cho ở trong đời sống của mình ạ. 네, 그것이 간증거리입니다. Đó chính là cái để mình làm chứng ạ. 6절 Câu 6 ạ. 너희로 떡도 먹지 못하며 포도주나 독주를 마시지 못하게 하였음은 주는 너희 하나님 여호와이신 줄 알게 하려 하심이니라. Các ngươi không ăn bánh, uống rượu hay thức uống có men để các ngươi biết rằng ta là Giêhô và Đức Chúa Trời của các ngươi. 여기 광야에서 얻지 못한 것들 세 가지가 있죠. Có ba cái mà họ không nhận được ở trong hoang mạc ạ. 예, 하나님이 안 주셨다 이거예요. Tức là Đức Chúa Trời không ban cho họ ạ. 예, 떡, Thứ nhất là bánh ạ, 포도주, rượu nho 또 독주입니다. và thức uống có men ạ. 예, 이 떡이라는 것은 Bánh ạ 삶 가운데 가장 필요한 거잖아요. là cái cần thiết nhất ở trong đời sống đúng không ạ? 의식주, Vấn đề ăn mặc ở 그죠? là cái điều cần thiết đúng không ạ? 가장 기본적인 것. Cái này là cái cơ bản nhất ạ. 하나님이 만나를 내려주셨습니다. Đức Chúa Trời đã ban mana cho họ ạ. 예,
먹고 사는 문제보다 Xong. 우선시 되는 게 뭘까요? Cái điều mà cần phải ưu tiên hơn vấn đề ăn uống ở đây là gì ạ? 신앙이라는 거예요. Đó là đức tin à? 포도주는 Rượu nho ạ? 기쁨을 가리켜요. Là chỉ về niềm vui à? 그래서 이 잔치집에 항상 포도주가 있죠. Bởi vậy nên trong nhà yến tiệc thì luôn có rượu nho đúng không ạ? 혼인 잔치에 Trong tiệc cưới ở trong tiệc cưới ở Cana, 포도주가 떨어졌습니다. lúc đấy thì rượu nho đã cạn à? 예수님이 물로 포도주 만드셨잖아요. Lúc đó Đức Chúa Giêsu đã biến nước thành rượu nho đúng không ạ? 이 포도주는 기쁨을 말하거든요. Rượu nho là chỉ về niềm vui à? 예. 우리는 세상에서 많은 기쁨을 추구하며 살아가죠. Chúng ta sống và mưu cầu nhiều niềm vui ở trên thế gian này đúng không ạ? 기쁜 것들이 많이 있습니다. 즐거운 것들이 Có 많아요, rất là nhiều 세상에. cái vui thích ở trên thế gian này ạ. 그런데 하나님이 주신 기쁨으로 살으라는 거죠. Tuy nhiên Chúa nói ở đây là mình hãy sống với niềm vui mà Chúa ban cho ạ. 독주는 Còn thức uống có men 아주 독한 술을 말하는 거죠. là nói về cái loại rượu rất là độc ạ. 잠언에 보면 Ở trong sách Châm ngôn ạ, 독주는 죽게 된 자에게 주라고 돼 있어요. 죽을 것 같은 너무 고통스러운 사람, 그 사람한테 주라. ở trong sách Châm ngôn có nói là thức uống có men là hãy đưa cho người gần như sắp chết uống. 예. 그러니까 독주는요, 그 술을 마시고 고통을 잊어버리는 그런 것도 가리키는 거예요. Tức là thức uống có men ở đây là chỉ về cái để cho người đó uống rồi làm quên mất đi nỗi đau ạ. 광야 생활을 하면서 Trong khi họ thực hiện đời sống ở trong hoang mạc ạ, 떡과 포도주, 독주를 하나님이 금하셨어요. Đức Trời đã cấm họ về ba cái là bánh, rượu nho và thức uống có men 우리 ạ. 신앙생활과 연결해 보면은 Khi mà liên kết điều này với đời sống đức tin của chúng ta, 가장 우리가 급한 게 뭡니까? cái điều cấp bách nhất của chúng ta là gì ạ? 먹고 사는 문제. Đó là vấn đề ăn sống đúng không ạ? 참 이게 중요하잖아요. Cái vấn đề này vấn đề rất quan trọng đúng không ạ? 너무너무 급한 일이고. Và nó là việc rất là gấp ạ. 근데 그거보다 더 급하고 중요한 일이 있다라는 겁니다. Nhưng mà tức là còn có việc còn quan trọng và gấp gáp hơn việc này ạ. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라 이랬죠. Chúng ta nói là nhưng trước hết hãy tìm kiếm sự công chính và vương quốc của Ngài đúng không ạ? 예. 이게 신앙생활이에요. Đây chính là đời sống đức tin ạ. 어떤 사람은 그렇게 얘기하죠. Có người thì nói như này ạ. 야, 교회 다니면 뭐 밥이 나오냐, 뭐가 나오냐? Đi hội thánh thì được gì? Được cơm mà hay được gì? 아니, 나옵니다. Vâng, có cơm đấy ạ. 점심에 나오잖아요. Buổi trưa thì có cơm mà đúng không ạ? 주님을 우선하기를 원하시죠. Tức là Chúa muốn Chúa được đặt ưu tiên ạ. 마태복음 6장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Matthew đoạn 6 ạ. 마태복음 Matthew đoạn 6 ạ. 6장입니다. Đoạn 6 ạ. 33절. Câu 33. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. 그리하면 이 모든 것을 너희에게 더하시리라. Nhưng trước hết hãy tìm kiếm vương quốc Đức Chúa Trời và sự công chính của Ngài, thì Ngài sẽ ban cho các ngươi mọi điều ấy nữa. 먼저라는 것은 Nhưng trước hết 순서를 가리키는 거예요. 순서. ở đây là chỉ về thứ tự 먹고 사는 것이 정말 급하고 중요합니다. Vấn đề ăn uống sống là vấn đề gấp gáp 그런데 더 급하고 중요한 것이 있다라는 거예요. Nhưng mà còn có vấn đề còn gấp gáp và quan trọng hơn thế 네. 근데 그 순서를 지키려면요, 믿음이 필요합니다. Để có thể giữ được cái thứ tự này thì cần có đức tin 믿음이 없다면 Nếu như không có đức tin 먼저 할 수가 없어요. thì không có thể mình làm việc này đặt lên trước được 근데 이것이 먼저가 돼야지만 Nhưng mà điều này phải trở nên trước nhất 하나님의 도우심을 받을 수가 있어요. thì mình mới có thể nhận được sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời 자, 25절에 보시면은 Câu 25 예. 그러므로 내가 너희에게 이르노니 목숨을 위하여 무엇을 먹을까 무엇을 마실까 몸을 위하여 무엇을 입을까 염려하지 말라. 목숨이 음식보다 중하지 아니하며 몸이 의복보다 중하지 아니하냐. Vì vậy ta phán với các con, đừng vì mạng sống mà lo phải ăn gì, uống gì, đừng vì thân thể mà lo phải mặc gì. Mạng sống không quý trọng hơn thức ăn sao? Thân thể không quý trọng hơn quần áo sao? 예. 이게 마시는 문제를 말하는 거잖아요. Ở đây là nói về vấn đề ăn uống đúng không ạ? 사르밧 과부가요. 곡식이 없어요. Bà quá Sarepta thì không có lương thực
엘리야가 사르밧 과부에게 갔습니다. Nhà tiên tri Eli đã đến với bà hóa Sarepta. 이제 곡식 한 움큼, 이제 한 번 먹고 먹을 게 없어요. 죽어야 돼. Bà chỉ còn duy nhất một nắm bột, ăn xong cái này thì sẽ chết à? 예, 그것으로 먼저 나를 위하여 음식을 만들어 내라. Nhưng mà Eli lại nói với bà rằng hãy đem cái nắm bột cuối cùng đó làm thành bánh rồi đưa cho Eli ăn trước ạ. 그건 좀 엉뚱한 요구죠. Nghe như một lời yêu cầu lung tung vớ vẩn đúng không ạ? 좀 무리한, 이성적으로는 잘 이해가 안 되는 요구입니다. Là một cái lời yêu cầu về mặt lý trí là điều không thể hiểu được ạ. 근데 그것이 우리의 신앙을 설명하고 있는 거예요. Nhưng mà đây là điều đang giải thích về đức tin của chúng ta. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Nhưng trước hết hãy tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài. 사르밧 과부는요, Bà hóa Sarepta 하나님 말씀대로 했습니다. đã làm theo như lời của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 그 곡식병의 곡식이 그쳐지지가 Vì 않았거든요. thế nên bột ở trong vò không có hết ạ. 하나님이 능력을 베풀어 주신 거예요. Đức Trời đã ban năng lực cho bà. 우리 그리스도인들은 내 힘으로 살아가는 사람들이 아닙니다. Cơ đốc nhân chúng ta không phải là những người sống bằng sức của mình ạ, 예, 하나님의 힘으로 사는 거예요. mà mình sống bằng sức của Đức Chúa Trời ạ. 이스라엘 백성들이 애굽에서 이제 가나안으로 이주했습니다. Dân Israel đã di cư từ Ai Cập sang đất Canaan ạ. 애굽은요 나일강이 아주 잘 흐르고 있고 비옥한 땅이에요. Đất của Ai Cập ạ thì có dòng sông Nin, và dòng sông Nin này thì chảy rất là mạnh và vùng đất đó rất màu mỡ ạ. 거기서는 얼마든지 농사를 잘 지을 수가 Ở 있어요. đó có thể làm nông bất cứ khi nào ạ. 물이 풍부하니까. Bởi vì nước ở đấy thì dồi dào ạ. 그런데 가나안 땅은요. Tuy nhiên đất Canaan ạ 예, 땅이요. 자갈 땅이에요, 자갈 땅. là đất sỏi ạ. 비가 오면은 고이지가 않고 다 흡수가 됩니다. Nếu như mà mưa xuống ạ thì nó không có thể hấp thụ được, mà nó sẽ bị hút hết xuống dưới ạ. 그래서 가나안 땅에서 농사 지으려면 Nên là để có thể trồng cấy được ở đất Canaan, 비가 안 내리면은 망하는 거예요. nếu như không có mưa tuôn xuống ạ thì sẽ hỏng hết ạ. 비는 하나님이 주관하시는 거예요. Mưa là cái mà Đức Trời chủ quản ạ, 사람이 주관하는 게 아닙니다. chứ không phải do con người chủ quản ạ. 그러니까 그 지형을 통해서도 Thông qua cái địa hình như vậy ạ, 나일강, sông Nin, 애굽 땅 đất Ai Cập, 구원받기 전에는요. trước khi mà nhận được sự cứu rỗi ạ, 내가 내 힘으로 사는 거예요. mình đã sống bằng sức của mình ạ. 열심히 사는 사람은 Những người mà sống chăm chỉ ạ 그에 응당하는 대가를 받습니다. thì nhận được cái giá tương ứng với lại cái sức mà mình bỏ ra, 스스로 사는 거예요. là tự mình kiếm sống, tự mình sống ạ. 여기 이제 32절에도 Trong câu 32 ở đây ạ, 이는 다 이방인들이 구하는 것이라 있잖아요. vì tất cả những điều này các dân ngoại vẫn 네. tìm kiếm. 이방인들은 하나님과 상관없는 Dân 사람들이에요. ngoại là những người sống không hề liên quan gì với Đức Chúa Trời ạ. 하나님께 도움을 구하지 않습니다. Mà họ không có tìm cầu sự giúp đỡ của Đức Chúa Trời ạ. 그러니까 자기 힘으로 살아야죠. Họ sống bằng sức của mình ạ. 그런데 가나안 땅에 들어오면 Nhưng khi đi vào đất Canaan rồi ạ, 내가 열심히 한다고 되는 게 아니에요. không phải là mình có thể làm được bằng cái sự nỗ lực siêng năng của mình ạ. 아무리 열심히 해도요. Cho dù mình chăm chỉ đến mấy ạ, 비가 내리지 않으면 nhưng nếu như không có mưa, 그러니까 하나님이 개입하시지 않으면 tức là nếu như Đức Chúa Trời không can thiệp vào ạ, 농사를 못 져요. thì cũng không có thể trồng cấy được ạ. 그게 바로 우리 신앙생활이에요. Đó chính là đời sống đức tin của chúng ta. 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Nhưng trước hết hãy tìm kiếm vương quốc của Đức Chúa Trời và sự công chính của Ngài. 우리 그리스도인들도 Kể cả cơ đốc nhân chúng ta, 내 생각과 내 지혜와 내 수단과 방법으로 열심히 하고 mình sử dụng cái phương thức, sự khôn ngoan, cái cách thức, cái sự siêng năng chăm chỉ của mình. 그 후에 Rồi sau đó, 안 되면 nếu như không được 하나님을 찾는 경우가 있죠. thì mình mới tìm kiếm Đức Chúa Trời. Cũng 근데 có 그 những trường hợp như vậy đúng không ạ? 그 순서를 바꿔야 됩니다. Nhưng mà mình phải thay đổi lại thứ tự ạ. 먼저 하나님께 간구하고 Nhưng trước hết mình phải tìm cầu Đức Chúa Trời, 그러고 행하는 거예요. rồi mới làm ạ. 하나님의 뜻을 발견하고 Mình phát hiện ra ý muốn của Đức Chúa Trời trong việc đó 하나님의 수단과 방법으로 và sử dụng cái phương thức, cách thức của Đức Chúa Trời. 또 하나님 기뻐하시는 그 길대로 하는 것이 중요한 거예요. Đi theo, làm theo con đường mà làm Đức Chúa Trời vui lòng ạ. 예. 그러니까 내 생각과 내 어떤 방법이 있다 하더라도요. Cho dù là mình có suy nghĩ riêng hay cách thức riêng của mình đi nữa ạ, 하나님의 뜻과 방법을 찾으셔야 됩니다. nhưng mà mình phải tìm kiếm ở đây là tìm kiếm cách thức, ý muốn của Đức Chúa Trời. 우리가 상담을 하는 이유가 바로 그런 거예요. Lý do mà chúng ta đi tư vấn là như vậy đấy ạ.
뭐 지혜를 얻기 위해서 그런 게 아닙니다. chứ không phải là mình để đón nhận sự khôn ngoan à. 말씀을 얻기 위해서 상담하는 Mình 거잖아요. tư vấn là để nhận lời của Chúa 이 à. 말씀 안에는 하나님의 뜻과 Ở trong lời của Chúa thì có ý muốn của Chúa, 하나님의 수단과 방법이 có 들어가 phương pháp và cách 있으니까 thức của Đức Trời. 그것을 알기 위해서 상담하는 거죠. Nên là mình đi tư vấn là để nhận biết được điều này à. 그렇잖아요. Đúng không ạ? 너희는 먼저 그의 나라와 그의 의를 구하라. Nhưng trước hết hãy tìm kiếm vương quốc của Đức Trời và sự công chính của Ngài. 광야에서 떡을 허락하지 Đức Trời đã 않으셨습니다. không cho phép bánh ở trong hoang mạc à. 하나님이 주시는 만나를 먹어야 되는 거예요. Họ phải ăn bánh mana mà Đức Trời ban cho ạ. 그리고 이 신앙생활에 그 하나님 주시는 기쁨이 있잖아요. Và trong đời sống đức tin thì có niềm vui mà Đức Trời ban cho, đúng không ạ? 10편 4편을 보시죠. Chúng ta mở sách Thi Thiên đoạn 4 à. 10편 4편입니다. Thi Thiên đoạn 4 à. 예. 7절 Câu 7 ạ. 10편 4편 7절입니다. Thi Thiên đoạn 4 câu 7 ạ. 같이 읽어보실까요? Chúng ta cùng đọc ạ. Chúa 주께서 khiến lòng con 내 tràn 마음에 ngập 두신 niềm vui 기쁨은 hơn cả 저희의 niềm vui của 곡식과 chúng 새 khi có 포도주의 lúa mì 풍성할 và rượu 때보다 nho dư dả. 더하니이다. 야, 곡식과 이 새 포도주가 풍성하면 참 기분이 좋을 것 같아요. Nếu như mà có đầy rẫy lúa mì và rượu nho dư dật ạ, thì tâm trạng chắc sẽ rất vui ạ. 그런데 하나님도 우리에게 기쁨을 주시는데 Nhưng mà Đức Trời cũng ban cho chúng ta niềm vui ạ. 예, 그 더 큰 기쁨입니다. Nhưng mà niềm vui này còn là niềm vui còn lớn hơn, có rượu nho và lúa mì dư dật ạ. 우리가 육신의 기쁨을 추구하며 살아가는 것이 아니고 Không phải là chúng ta sống để mưu cầu những niềm vui của thể xác ạ. 우리 하나님 주시는 기쁨을 추구할 때 Khi mà chúng ta sống mưu cầu những niềm vui mà Đức Trời ban cho ạ, 그때 간증거리가 생기는 거예요. lúc đó thì sẽ nảy sinh cái để mình làm chứng ạ. 여기 1편 2절에도 보시면요. Ở trong đoạn 1 1편 2절 câu 2 ạ. 오직 여호와의 율법을 즐거워하여 그 율법을 주야로 묵상하는 자로다. Nhưng vui thích về luật pháp của Đức Giê-hô-va và suy ngẫm luật pháp ấy ngày và đêm. 예, 이 성경은요. Kinh 여기 Thánh ạ. 즐거워한다는 표현이 있잖아요. Ở trong này có biểu hiện là vui thích, đúng không ạ? 이 성경은 기쁨의 책이에요. Sách Kinh Thánh là sách của niềm vui ạ. 성경에 보면 극락의 극한 즐거움의 하나님이라는 표현도 있고 Ở trong cái Kinh Thánh cũng có biểu hiện Đức Trời là đấng cực lạc, là đấng của niềm vui cực hạn ạ. 또 성령을 즐거움의 기름이라고 표현한 구절도 있습니다. Anh cũng có câu nói ạ, Thánh Linh chính là 즐거움의 기름. là dầu vui mừng ạ. 네. 그리고 이 성경에요 기쁨과 관련된 구절이 되게 많습니다. Sách Kinh Thánh ạ là cuốn sách có nói đến niềm vui rất là nhiều ạ. 네, 우리 신앙생활하면 기뻐지잖아요. Khi mà chúng ta thực hiện đời sống đức tin thì mình thấy vui mừng, đúng không ạ? 내가 매일 기쁘게 순례의 길 행함은 주의 팔이 나를 안보함이요. Tôi vui mừng và đi hành trang ở trên con đường hành hương của mình. 순례의 길은 Con đường hành hương ạ 광야길이거든요. là con đường hoang mạc ạ. 주님이 가신 길을 말하는 거예요. Là nói về 주님이 가신 길. là nói về con đường mà Chúa đi ạ. 주님이 홀로 가신 그 길 나도 따라가오. Con đường một mình Chúa đi, con cũng bước đi theo Chúa. 주님이 가신 길 십자가 들고 지고 Con 가신 đường mà 길. Chúa đi là con đường mà Chúa vác thập tự giá và bước đi ạ. 그게 순례의 길이에요. Đó là con đường hành hương ạ. 근데 그걸 매일 기쁘게 가잖아요. Nhưng mà mình đi trên con đường đó mỗi ngày một cách vui mừng. 주님이 주시는 새로운 포도주가 있는 겁니다. Bởi vì là có rượu nho mới mà Chúa ban cho chúng ta. 주님이 주시는 기쁨이 따로 있어요. Có niềm vui mà Chúa ban cho đi theo đó ạ. 육신적으로 나를 즐겁게 하는 것들도 많이 있습니다. Có nhiều cái làm cho mình vui thích về mặt thể xác ạ. 그런데 주님이 주시는 기쁨을 추구해야 됩니다. Mình cần phải mưu cầu niềm vui mà Chúa ban cho ạ. 거기서 간증거리가 나오는 거예요. Từ đó mà sẽ nảy sinh cái để làm chứng ạ. 그걸 간증해야 되는 거예요. Mình làm chứng phải làm chứng về cái đó ạ. 그리고 독주. Và 독주. thức uống có men. 우리가 힘든 상황에서 Ở trong cái hoàn cảnh khó khăn ạ. 그것을 극복할 수 있게 해주시는 것도 주님이잖아요. Đấng mà làm cho chúng ta được khắc phục ở trong cái hoàn cảnh đó cũng là Chúa, đúng không ạ? 우리가 살다 보면요 여러 가지 어려움들을 만납니다. Khi mà chúng ta sống ạ thì gặp phải rất nhiều khó khăn ạ. 마음의 상처를 입을 때도 있고 Cũng có lúc trong lòng bị tổn thương ạ. 또 병에 걸릴 때도 Cũng 있고 có khi bị bệnh ạ. 또 경제적으로 큰 어려움을 만날 때도 Cũng 있어요. có khi gặp phải khó khăn lớn về kinh tế ạ. 예.
그럴 때 독주를 찾죠. Lúc đó thì mình sẽ tìm đến thức uống có men đúng không 세상 ạ? 사람들은요, 그 독주를 먹고 잠깐 그걸 잊어버리는 거예요. Những người thế gian thì uống những thức uống có men đó và làm quên đi những nỗi đau khổ đó 근데 tạm thời ạ. 광야에서는 그 독주를 안 주셨어요. Nhưng mà ở trong hoang mạc đôi trời không cho phép thức uống có men đó 그럼 ạ. 그 어려움을 어떻게 해소합니까? Thế thì những khó khăn đó phải giải tỏa như thế nào đây ạ? 하나님으로 하는 거예요, 하나님으로. Bởi Đức Chúa Trời, giải tỏa bởi Đức Chúa Trời ạ. 어려움 만날 때 Khi mà mình gặp khó khăn ạ, 기쁘게 여기라는 말씀들이 많죠. cũng có nhiều lời kinh thánh là hãy vui mừng đúng không ạ? 베드로 사도도, Kể cả sứ đồ Phi-rơ ạ, 야고보 사도도 hay sứ đồ Gia-cơ ạ, 예, 똑같이 말씀하셨잖아요. cũng đều nói điều tương tự ạ. 야고보서 한번 Chúng ta 찾아볼까요? cùng mở sách Gia-cơ ạ. 예. 야고보서를 쓰신 분은 Người mà viết sách Gia-cơ ạ, 열두 사도 야고보는 아닙니다. không phải là Gia-cơ trong 12 môn đồ đâu ạ, 예, 예수님의 동생 야고보입니다. mà là Gia-cơ, em trai của Đức Chúa Giêsu ạ. 예. 야고보서 1장 2절 보시죠. Gia-cơ đoạn 1 câu 2 ạ. 내 형제들아 너희가 여러 가지 시험을 만나거든 온전히 기쁘게 여기라. Thưa anh em của tôi, hãy xem sự thử thách trăm chiều xảy đến cho anh em như là điều vui mừng trọn vẹn. 이는 너희 믿음의 시련이 인내를 만들어내는 줄 너희가 알미라. Vì biết rằng sự thử thách đức tin của anh em sinh ra kiên nhẫn. 한 가지 시험도 아니고요. Ở đây không phải chỉ là một thử thách ạ, 여러 가지 시험입니다. mà là sự thử thách trăm chiều ạ. 어려움이 있어요. Có khó khăn ạ. 만난다는 것은 가정이 아니고 만날 때를 말하는 거예요. 만날 때. 네오가 아니고 키예요. 키가. 여러 가지 시험을 만나거든. 그 만날 때. Khi mà mình gặp phải khó khăn ạ, if가 아니고 when입니다. không phải là nếu ạ, mà là khi ạ, tức là thực tế ạ. 반드시 만난다는 얘기죠. Tức là nhất định mình sẽ gặp phải khó khăn chứ không phải chỉ là giả định ạ. 어려움이 없을 수가 없습니다. Không thể không có khó khăn ạ. 예. 그런데 기쁘게 여기라고 그랬잖아요. Tuy nhiên ở trong này đã nói là hãy vui mừng đúng không ạ? 하나님이 어려움을 허락하시는 거예요. Đức Trời cho phép khó khăn xảy đến với 그리고 mình ạ. 하나님을 통해서 이 어려움을 해결하라는 겁니다. Và mình và Chúa muốn là mình giải quyết khó khăn này thông qua Đức Trời ạ. 베드로 사도도 똑같이 Sứ 말씀하셨거든요. đồ Phi-rơ cũng đã nói điều tương tự như thế này ạ. 어려움을 통해서 우리가 연단받아요. Thông qua khó khăn mà chúng ta được tôi luyện ạ. 3절에 너희 봐. 믿음의 시련이라고 했습니다. Câu 3 con nói là sự thử thách đức tin ạ. 믿음의 시련. Sự thử thách đức tin ạ. 베드로 전서도 한번 찾아볼까요? Chúng ta cùng mở sách Phi-rơ nhất ạ. 베드로 전서 Phi-rơ nhất 1장 đoạn 1 ạ. 6절입니다. Câu 6 ạ. 그러므로 너희가 이제 여러 가지 시험을 인하여 잠깐 근심하게 되지 않을 수 없었으나 오히려 크게 기뻐하도다. Vậy hãy vui mừng về điều ấy, dù bây giờ anh em còn chịu đau buồn trong ít lâu bởi muôn vàn thử thách. 너희 믿음의 시련이 불로 연단하여도 없어질 금보다 더 귀하여 예수 그리스도에 나타나실 때에 칭찬과 영광과 존귀를 얻게 하려 함이라. Để đức tin của anh em sau khi được thử nghiệm sẽ quý hơn vàng, dù vàng đã được thử lửa vẫn có thể hư hoại, đem lại sự ca ngợi, vinh quang và tôn trọng khi Đức Chúa Giêsu Christ hiện đến. 야고보가 말씀하신 것을 베드로도 똑같이 말씀하시는 겁니다. Phêrô cũng nói điều tương tự như Gia-cơ đã nói à. 여러 가지 시험을 만난다는 거죠. Thế là anh em sẽ gặp thử thách trăm chiều. 이 시험 만나면 힘들죠. Khi mà gặp thử thách thì khó khăn, mệt mỏi đúng không ạ? 근심했잖아요. 근심했습니다. Đau buồn à? 그런데 Tuy nhiên à, 이 금과 비유하고 있어요. 금. ở trong này có ví dụ với so sánh với vàng à. 금을 처음에 금을 캐면요 땅 속에서 그 đầu tiên 가치가 적습니다. đầu tiên khi mà mình mới khai thác vàng từ trong đất ra thì nó sẽ có chứa nhiều tạp chất ở bên trong à. 불 속에 들어간 금이 Nhưng vàng đã thử cho vào trong lửa 가치가 올라가죠. thì giá trị của nó sẽ được nâng lên à. 그러니까 반드시 불 속에 들어가야 돼요. Tức là vàng nhất định phải cho vào trong lửa. 금은 Vàng phải luyện bằng lửa. 그게 정금이 되는 길이고 Đó là con đường để biến vàng đấy, vàng thô thành vàng ròng à. 귀하게 되는 길이잖아요. Đó là con đường trở thành cái thứ quý giá à. 여기 베드로 전서에 보면은 불시험이라고 그랬습니다. Ở trong 불시험. sách Phi-rơ nhất thì có nói về sự thử thách bằng lửa.
자, thử 여기 thách qua lửa. 4장에 보시면은 Phêrô nhất đoạn 4 à, 4장 12절입니다. câu 12 ạ. 사랑하는 자들아 너희를 시련하려고 오는 불시험을 이상한 일 당하는 것 같이 이상히 여기지 말고. Thưa anh em yêu dấu, khi lửa thử thách đến để thử nghiệm anh em thì đừng ngạc nhiên như mình gặp một việc khác thường. 예, 불시험이에요. 불시험. Đây là lửa thử thách ạ, 불 속에 들어가는 겁니다. là đi vào trong lửa ạ. 예, 불 속에 들어가면 쉬운 시험일까요? 어려운 시험일까요? Đi vào trong lửa như thế này là một thử thách dễ hay khó đây ạ? 너무 어렵죠. Rất là khó đúng 불 không ạ? 속에 들어간다니까요. Tại vì phải đi vào trong lửa ạ. 그리고 이것은 실제 불을 말하는 거예요. Ở đây là nói về lửa thực tế ạ. 예, 베드로 시대에 Trong thời đại của sứ đồ Phêrô ạ, 이 당시에 thời điểm 황제가 này 네로 황제입니다. 네로 황제. hoàng đế trong thời này là hoàng đế Nero ạ. 그리스도인들을 많이 죽였어요. Thời đó thì hoàng đế này đã giết rất nhiều cơ đốc nhân ạ. 나무에 달아가지고요 불태워 죽였습니다. Thậm chí là treo cơ đốc nhân ở trên cây và thiêu sống ạ. 진짜 불시험을 말하는 거 진짜. Lửa thử thách được nói đến ở đây là lửa thực sự thực tế ạ. 그런 고통도 받았다니까요. Tức là họ thậm chí những cơ đốc nhân đã phải chịu những cái khó khăn đến mức như vậy à. 우리가 상상할 수 없는 어려움을 당한 그리스도인들이 많이 있잖아요. Có rất nhiều những cơ đốc nhân đã phải chịu những sự thử thách khó khăn đến mức chúng ta không có thể tưởng tượng nổi à. 그런 시련도 있어요. Cũng có những cái sự tôi luyện đến mức như vậy à. 여기 불시험 받는 분 계십니까? Có ai ở đây là đã bị lửa thử thách bao giờ chưa? 불시험. Lửa thử thách à? 아마 그것은 특별한 사람들에게 허락된 시험일 것 Có lẽ 같아요. rằng đó là những cái thử thách đặc biệt mà Đức Trời dành cho những người đặc biệt à. 우리에게 주어진 시험들이 있습니다. Có những thử thách được ban cho phép đến với chúng ta à. 불시험, 뭐 우리가 겪는 어려움도 물론 그 쉬운 어려움은 Những 아니겠죠. khó khăn mà chúng ta gặp phải đương nhiên cũng có thể nó không phải là những khó khăn dễ dàng gì à. 그런데 tuy nhiên 불시험 받은 그리스도인들을 우리가 기억해야 됩니다. Nhưng mà chúng ta phải nhớ đến những cơ đốc nhân đã gặp phải chịu phải những lửa thử thách à. 예수님을 믿는다는 이유로 Chỉ bởi lý do là tin Đức Chúa Giêsu à. 진짜 불 속에 들어간 Mà đã có rất nhiều cơ đốc nhân đã phải đi vào bị thiêu bằng lửa thực tế à. 진짜 생명을 잃은 그런 사람들도 있어요. Có những người đã mất đi chính sinh mạng của mình đấy ạ. 예. 욥기 23장 한번 보시죠. Chúng ta cùng mở sách Gióp đoạn 23. 욥기 23장 Gióp đoạn 23. 욥기 23장 10절입니다. Gióp đoạn 23 câu 10 ạ. 같이 읽어 보시죠. Chúng ta cùng đọc ạ. 나의 Nhưng Chúa biết con 가는 đường tôi 길을 đi, 오직 khi 그가 Ngài đã rèn luyện 아시나니 tôi 그가 sẽ 나를 ra như 단련하신 후에는 내가 정금같이 나오리라. 내가 정금같이 나오리라. tôi sẽ ra như vàng. 불 속에 들어갔다 나온다는 얘기예요. Tức là nói về việc là đi vào trong lửa rồi ra. 그게 이제 믿음의 시련입니다. Đây là sự thử thách về đức tin à. 예. 그러니까 이 믿음의 시련이 올 때 우리가 좀 슬프죠. Khi mà sự thử thách đức tin đến thì chúng ta buồn đúng không ạ? 그런데 Tuy nhiên ạ, 끝까지 하나님 붙잡고요. 하나님의 힘으로 그것을 극복해야 됩니다. chúng ta phải nắm giữ đến cùng và khắc phục bởi sức mạnh của Đức Trời ạ. 예. 하나님 허락하신 거예요. 시련은. Sự thử thách là Đức Trời cho phép xảy đến à. 내가 정금같이 나올 겁니다. Mình sẽ ra như vàng à. 그래서 떡과 포도주와 독주를 금하셨어요. Bởi vậy nên Đức Trời đã cấm về bánh, rượu và thức uống có men ở trong hoang mạc à. 우리가 신앙생활 할 때 Trong khi chúng ta thực hiện đời sống đức tin à, 정말 하나님 우선으로 살기를 원하고 노력하고 chúng ta phải muốn và cố gắng để sống và đặt để Đức Trời là ưu tiên trước nhất à. 그 세상 즐거움을 버리고 Mình phải bỏ đi những niềm vui của thế gian à. 하나님이 주시는 즐거움 추구하고요. Và mưu cầu những niềm vui mà Chúa ban cho. 그리고 내가 괴롭고 어려울 때 Và khi mà mình đau khổ, mệt mỏi à, 정말 신앙의 힘으로 극복하는 그 삶을 살아가면 mình mà sống cái đời sống đức tin và hồi phục nhận được sức từ đó à, 거기서 간증거리들이 많이 나온다니까요. thì từ đó sẽ có rất nhiều cái để mình làm chứng à. 그걸 간증하는 게 생활 간증이죠. Mình làm chứng về những cái đó thì chính là lời làm chứng về đời sống đấy ạ. 뭘 간증하겠습니까? Chứ mình làm chứng thì làm chứng về 내가 cái gì 요즘 đấy ạ? 어떻게 사는지, Về việc dạo gần đây mình sống như thế nào 직장 ạ? 생활 어떻게 하는지요, Hay công việc đi làm như thế nào ạ? 가정 생활 어떻게 하는지요, Đời sống gia đình như thế nào ạ? 또 여러 가지 겪고 있는 어려움이요. Hay nhiều những khó khăn mà mình đang gặp phải ạ? 물론 그런 것들도 간증의
어떤 일부가 될 수 있습니다. Đương nhiên những điều đó nó có thể trở thành một phần trong lời làm chứng. 그런데 생활 간증을 하려면 Tuy nhiên để có thể có lời làm chứng về đời sống 반드시 그 내용이 들어가야 돼요. thì nhất định cần phải có nội dung này 떡과 포도주와 독주의 내용이 들어가야 됩니다. Phải có nội dung bánh, rượu và thức uống có men 또 하나님이 분명히 주신 그 은혜를 간증해야 되는 거예요. Nhất định phải làm chứng về, phải có cái nội dung làm chứng về ân điển của Đức Trời trong đó 하나님을 두려워하는 너희들아 다 와서 들으라. Như Kinh Thánh đã nói rằng ơi tất cả những người kính sợ Đức Trời hãy đến nghe. 하나님이 내 영혼을 위하여 해주신 일을 내가 선포하리로다. Tôi sẽ thuật điều Ngài đã làm cho linh hồn tôi. 네. 그래서 이 교제 시간은요 애찬의 시간입니다. Trong thời gian thông công chính là bữa tiệc yêu thương 네, 우리가 같이 이렇게 도시락 싸와서 나눠서 먹는 거예요. Chúng ta cùng gói cơm hộp của mình đến và chia sẻ cho nhau 네. 이제 소풍 가면은 우리 집에서 하나씩 반찬 만들어 가지고 와서 같이 나눠서 먹잖아요. Khi mà đi dã ngoại thì mỗi nhà sẽ gói một cái đồ ăn kèm trong cái hộp cơm của mình đến và sau đó là khi mà đến nơi thì sẽ chia nhau cùng ăn đúng không 네, ạ? 그런 거 해보셨어요? Mọi người đã bao giờ có trải nghiệm như vậy chưa ạ? 네. 우리가 교제 올 때 그냥 오시면 안 돼요. Nên là khi mà chúng ta đến thông công thì chúng ta không được tay không mà đến 은혜를 가져오셔야 돼요. Chúng ta phải đem đầy ân điển đến và để chia sẻ 그래야 그 교제가 풍성해지죠. Như vậy thì cái sự thông công, buổi thông công đó sẽ rất là phong phú 예? 그렇지 않아요? Chẳng phải như vậy hay sao 그러면 내가 일주일 동안 하나님께 어떤 은혜를 받았는지 좀 생각해 보셔야 돼요. Mình phải suy nghĩ về ân điển một tuần vừa qua mà Đức Trời đã ban cho mình là gì. 우리가 한 달에 한 번 구역 모임도 합니다. Một tháng thì mình có buổi nhóm khu vực một lần 구역 모임 때 갑자기 간증시키면요 당황하는 경우도 있어요. Cũng có trường hợp bàng hoàng khi mà trong nhóm khu vực được gọi mời làm chứng 갑자기 시켜가지고 đột ngột gọi tôi làm chứng 뭘 얘기해야 될지 Nên 모르겠는데 không biết là phải nói gì nữa 그렇게 하시면 안 되고요. Nếu mình nói như vậy thì không được 준비해 오셔야 돼요. Mình phải chuẩn bị trước và đến buổi nhóm 오기 전에 Trước khi mà đến 한 달 동안 하나님이 나에게 뭘 주셨을까? Trong suốt một tháng qua Đức Trời đã ban điều gì cho mình 하나님이 내 삶 속에서 개입해 주셔서 하신 일이 무엇일까? Điều mà Đức Trời đã can thiệp và làm vào trong đời sống của mình là gì 예, 그거 생각해 보셔야 돼요. Mình phải suy nghĩ về điều đó 그래서 그걸 가져오셔야 됩니다. Và mình phải mang điều đó, mang cái đó đến 그러면 풍성해지는 거예요, 교제. Nếu vậy thì cái sự thông công sẽ trở nên phong phú 우리 주일 오후 교제 때도 Kể 마찬가지입니다. cả trong cái buổi thông công buổi chiều cũng vậy 아무도 그 간증 준비를 안 해 오시면 Nếu như mà mình không có ai chuẩn bị bất cứ một lời làm chứng nào mà đến 먹을 게 없어요. thì sẽ không có cái ăn 그럼 다 굶어야 돼요. Nếu vậy thì tất cả sẽ phải đói 애찬을 만들어야 돼, 애찬. Mình phải tạo thành bữa tiệc yêu thương 먹을 거 가져오셔야 돼. 은혜를 가져오셔야 돼. Mình phải mang đồ ăn đến. Đồ ăn ở đây là ân điển 또 은혜가 내가 받은 은혜가 없다고 하면 또 이상하잖아. Và 그죠? nếu như mà mình nói là mình không có nhận được ân điển gì thì cũng kỳ đúng không ạ? 그러면 자신을 돌아보는 그 시간도 가져야 됩니다. Mình cần phải có cái thời gian để nhìn nhận lại mình 또 은혜를 간구하는 그런 기도도 필요하겠죠. Mình cũng cần có lời cầu nguyện, cầu khẩn về ân điển đúng không ạ? 하나님 저에게 간증할 수 있는 그런 거리를 주시어요. Mình có thể cầu xin với Đức 은혜를 Trời 주세요. là xin Đức Trời ban cho con ân điển để con có thể làm chứng 왜 저는 간증할 거리가 없죠? Tại sao mình lại không có cái điều để cầu nguyện 하나님께 không, 기도. Tại sao mình lại không có cái điều để làm chứng 하나님께 기도하면요 알려주실 거예요. Nếu như mà mình cầu nguyện thì Đức Trời sẽ cho mình biết 왜 그런지 알려주실 거예요. Ngài sẽ cho mình biết cái để mình nói 그래서 우리가 주님과 동행하는 게 필요합니다. Bởi 그죠? vậy nên mình cần phải đồng hành với Chúa 하루하루 mỗi ngày 주님 말씀을 읽고 đọc lời của Chúa 또 묵상하고 suy ngẫm 또 생각하고 suy nghĩ 그러면 하나님과 소통이 되거든요. Như vậy thì mình có thể giao thiệp với Đức Trời 하나님이 우리에게 알려주셔요. Đức Trời sẽ cho mình biết 우리에게 필요한 거, những điều cần thiết đối với mình, 또 우리에게 부족한 거 những điều thiếu sót của mình, 알려주십니다. Ngài sẽ cho mình biết 우리가 가야 될 길도 알려주시고 Ngài cũng sẽ cho mình biết con đường mà mình phải đi 그것을 간증하는 거예요. 간증 내용을 어떻게 해야 되는지 아시겠죠? Bây giờ thì mọi người biết là nội dung làm chứng là phải làm chứng về điều gì rồi đúng không ạ? 구원 간증에 내가 포함시켜야 되는 내용이 무엇인지 아시겠죠? Bây giờ mình đã biết là nội dung mình cần phải làm chứng trong lời cần phải bao gồm nội dung gì trong lời làm chứng về sự cứu rỗi rồi đúng không ạ? 이따가 교제할 때 보겠습니다. Lát nữa thì thầy sẽ xem ở trong thì giờ thông công mọi người làm chứng 어떻게 như thế nào. 간증하시나 보겠습니다. Thầy sẽ xem 기도하고 마치겠습니다. Chúng ta cùng cầu nguyện
하나님 감사합니다. Chúa ơi, chúng con xin dâng lời cảm tạ ơn Chúa. 늘 저희 삶 가운데 역사해 주시는 주님, 저희가 주님을 알고 우리의 믿음을 키울 수 있도록 도와주시옵소서. Nguyện xin Chúa ngài giúp đỡ để cho chúng con luôn nhận biết và nuôi dưỡng đức tin của mình về Đức Chúa Trời là đấng làm việc ở trong đời sống của chúng con. 주님께서 저희들에게 해주신 일이 너무나 크고 놀라운데 Công việc mà Đức Chúa Trời làm cho chúng con rất kinh ngạc và to lớn. 저희의 믿음은 너무 미약하고 유치할 때가 있습니다. Nhưng đức tin của chúng con thì rất yếu đuối và nhiều khi như trẻ con. 주님, 저희들을 도와주셔서 Xin Chúa ngài giúp đỡ 저희의, chúng con, 저희의 믿음을 붙잡아 주시고 nắm giữ lấy đức tin của chúng con 또 저희가 성장된 삶을 살 수 있도록 và giúp 도와주시옵소서. đỡ để cho chúng con có thể có một đời sống trưởng thành. 우리 입술의 열매가 찬미의 제사가 될 수 있도록 도와주시고 Vậy xin Chúa ngài giúp đỡ để trái môi miệng của chúng con có thể trở thành trái ca ngợi. 우리의 교제가 애찬의 교제가 되어서 Sự thông công của chúng con có thể trở thành bữa tiệc yêu thương 은혜를 나누고 và 또 chia sẻ yêu 서로에게 thương 귀한 마음을 전하는 시간이 될 수 있도록 도와주시기 và có thể 원합니다. truyền đạt được tấm lòng tốt đẹp. 주님, 저희들에게 새로운 마음 늘 창조해 주시고 Vậy xin Chúa ngài tạo dựng cho chúng con tấm lòng mới 주님의 은혜를 따라 사는 귀한 삶이 될 수 있도록 도와주시옵소서. và cho chúng con có một đời sống quý báu, là một đời sống đuổi theo ân điển của Chúa. 모든 것을 주님께 맡깁니다. Chúng con xin giao phó mọi thứ lên cho Chúa 예수님 이름으로 và chúng 기도드렸습니다. con thành kính cầu nguyện nhân danh Đức Chúa Giêsu Christ. 아멘. Amen.